기도하고 Chúng ta 시작하겠습니다. cùng cầu nguyện để bắt đầu nhé. 은혜로우시고 자비로우신 우리 아버지 하나님, 저희를 구원해 주신 그 놀라우신 은혜에 진심으로 감사드립니다. Chúng con thật lòng dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha của chúng con, là đấng đầy dẫy tình yêu thương và ân điển. Cảm tạ Chúa vì Ngài đã ban cho chúng con ân điển là sự cứu rỗi. 뿐만 아니라 저희를 하나님의 자녀 삼아 주셔서 주님 몸된 교회 안에서 말씀과 교제와 사랑으로 늘 양육하여 주심도 감사드립니다. Và không những thế, chúng con cũng dâng lời cảm tạ Chúa vì Ngài đã nhận chúng con làm con cái của Ngài, cho chúng con được ở trong hội thánh của Chúa, dưỡng dục chúng con bằng lời của Chúa, bằng tình yêu thương và ân điển của Ngài. 하나님, 저희가 이 마지막 때에 마음을 잘 지키며 하나님 뜻 가운데 더욱 구별되어 살아가길 원합니다. Chúa ơi, chúng con mong muốn rằng trong thời kỳ cuối cùng này, chúng con có thể giữ vững tấm lòng của mình để có thể sống được một đời sống tách biệt với thế gian. 하나님께서 저희 각자와 또 한우의 교회를 귀히 사용하실 수 있도록 제가 더욱 저희 자신을 돌아보고 구별되어 살아갈 수 있도록 인도하여 주시옵소서. Vậy xin Chúa Ngài dẫn dắt chúng con để từng cá nhân chúng con có thể nhìn nhận lại đời sống của mình và làm cho bản thân được tách biệt khỏi thế gian này, để chúng con có thể sống ở trong ý muốn của Chúa và sống làm theo ý muốn của Ngài. 또 우리 믿음의 형제자매님들 각자의 어려움 가운데 있는 분들이 있습니다. Và Chúa ơi, trong số các anh chị em của chúng con thì từng người chúng con đều có cái sự khó khăn ở trong đời sống đức tin. 하나님께서 더욱 살펴주시고 그 어려운 가운데도 믿음을 지킬 수 있도록 주님을 더욱 신뢰할 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa Ngài đoái xem đến từng người trong chúng con và giúp đỡ cũng như ban sức lực cũng như tấm lòng để cho các anh chị em đó dù ở trong cái hoàn cảnh khó khăn như thế vậy vẫn luôn giữ vững được đức tin của mình. 오늘 이 시간 함께 하시는 주님께서 각 사람에게 필요한 말씀으로 저희 심령에 가득 채워 주시길 간구드립니다. Chúng con cầu nguyện khao khát xin Chúa là đứng ở cùng với chúng con ngày hôm nay. Xin Chúa Ngài cũng ban cho chúng con, từng người trong chúng con lời của Chúa cần thiết. 이곳 베트남 이 땅에 진실하고 신실한 주님의 일꾼들을 더욱 세워주시길 간구드립니다. Chúng con cầu nguyện khao khát xin Chúa Ngài cũng xây dựng thêm nhiều những người làm công trung tín và thành tín của Ngài hơn nữa ở trên đất nước Việt Nam này. 또 오늘 새로운 영혼을 인도해 주셨습니다. Ngày hôm nay Chúa cũng đã dẫn dắt đến với cho chúng con thêm một linh hồn mới. 하나님께서 친히 함께해 주셔서 하나님이 살아계심과 성경이 사실임을 깨달을 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài ở cùng và dẫn dắt để cho người mới này có thể nghe lời của Chúa và nhận biết rằng Đức Chúa Trời thực sự tồn tại và sách Kinh Thánh là sự thật. 오늘 이 시간도 주님께서 인도하여 주시길 간구드립니다. Chúng con cầu nguyện khao khát xin Chúa hãy dẫn dắt chúng con và thì giờ ngày hôm nay. 저를 구원하여 주신 고마우신 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Đức Chúa Giêsu là đấng đã cứu rỗi chúng con và là đấng đáng để chúng con dâng lời cảm tạ. Chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. 구약 성경 사무엘상 1장을 찾겠습니다. Chúng ta mở sách Kinh Thánh Cựu Ước nhã sách Sa-mu-ên nhất ạ. 사무엘상 1장 Sa-mu-ên nhất đoạn 1 ạ. 몇 개 구절을 제가 읽겠습니다. Thầy sẽ đọc một vài câu ở trong này ạ. (1절부터입니다) Từ câu 1 ạ. 에브라임 산지 라마다임 소빔에 에브라임 사람 엘가나라 하는 자가 있으니 그는 여로함의 아들이요 엘류의 손자요 도의 증손이요 숲의 현손이더라. Có một người quê ở Ramathaim, Sophim thuộc vùng đồi núi Ephraim tên là Elkana, con của Jeroham, cháu của Elihu, chắt của Tohu, chít của Supher, người Ephraim ạ. 그에게 두 아내가 있으니 하나의 이름은 한나요 하나의 이름은 브닌나라. 브닌나는 자식이 있고 한나는 무자하더라. Elkana có hai vợ, một người tên là Anne, một người tên là Phenina. Phenina có con, còn Anne thì không con. 6절입니다. Câu 6 ạ. 여호와께서 그로 성태치 못하게 하심으로 그 대적 브닌나가 그를 심히 격동하여 번민케 하더라. Kẻ tranh cạnh với bà không ngớt khiêu khích để chọc tức bà, vì Đức Giê-hô-va đã khiến bà hiếm muộn. 10절입니다. Câu 10 ạ.
예, 사무엘상 1장 10절 같이 읽겠습니다. Sách Samuel nhất đoạn 1 câu 10 chúng ta cùng đọc với nhau nhé. Tâm hồn 한나가 An-nê 마음이 sầu khổ 괴로워서 và vừa cầu 여호와께 khẩn Đức Giê-hô-va 기도하고 vừa tuôn 통곡하여 tràn nước mắt. 12절입니다. Câu 12 ạ. 같이 읽겠습니다. Câu 12 ạ, chúng ta 12요. câu 12 ạ, chúng ta cùng đọc nhé. 그가 Trong khi 여호와 An-nê cầu 앞에 nguyện 오래 thật lâu trước 기도하는 mặt Đức 동안에 Giê-hô-va, 엘리가 thì 그의 Hê-li quan 입을 sát miệng bà. 주목한즉 예. 그리고 19절입니다. Rồi câu 19 ạ. 그들이 아침에 일찍 일어나 여호와 앞에 경배하고 돌아가서 라마의 자기 집에 이르니라. 엘가나가 그 아내 한나와 동침함에 여호와께서 그를 생각하신지라. Sáng hôm sau, vợ chồng Encana dậy sớm thờ phượng Đức Giê-hô-va, rồi trở về nhà mình tại Rama. Encana ăn ở với An-nê là vợ mình. Đức Giê-hô-va nhớ đến bà. 20절도 같이 읽겠습니다. Câu 20 chúng ta cũng cùng đọc với nhau nhé. 한나가 잉태하고 때가 이름에 아들을 낳아 사무엘이라 이름하였으니 이는 내가 여호와께 그를 구하였다 함이더라. 예, 오늘은 이 한나가 오랜 기도 끝에 사무엘을 낳았던 이 이야기를 통해서 교훈을 받아보도록 하겠습니다. Ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau rút ra bài học thông qua cái câu chuyện của An-nê sau khi mà đã cầu nguyện một khoảng thời gian lâu dài như vậy thì đã nhận được Samuel ạ. 이때는 사사 시대입니다. Thời đại lúc bây giờ là thời đại các quan xét ạ. 이스라엘의 대부분의 사람들이 자기 소견에 옳은 대로 살았을 때입니다. Đó là cái thời điểm mà hầu hết những người dân Israel họ đều sống theo ý mình cho là phải ạ. 하나님의 일정보다는 개인 일정을 더 중요시했고요. Là cái thời đại mà họ coi cái lịch trình của cá nhân là quan trọng hơn lịch trình 하나님의 của Đức Chúa Trời. 말씀보다는 내 감정이 중요시 되었고. Rồi coi cái cảm xúc của mình là quan trọng hơn cái lời của Đức Chúa Trời ạ. 그런 상황이었는데 이 경건한 엘가나라고 하는 사람은요 매년 이 성막에 올라가서 하나님께 경배 제사를 드렸습니다. Và trong cái thời đại như thế vậy thì nhưng mà có một người tên là Encana này là một người kính sợ Đức Chúa Trời, hàng năm đều lên trên đền thờ để dâng tế lễ ạ. 그런데 이 엘가나에게는 아내가 두 명이 있었어요. Nhưng mà Encana thì có hai vợ ạ. 한 명이 한나 그리고 다른 한 명은 브닌나입니다. Một người vợ tên là An-nê và một người vợ kia thì tên là Phenina. 한나는 자식이 없었고 브닌나는 자녀들이 있었어요. An-nê thì không có con, còn Phenina thì có con ạ. 그 당시 이스라엘 사람들에게 자녀가 없다라는 것은 큰 슬픔입니다. Vào thời đại lúc bấy giờ của Israel thì đối với một người phụ nữ mà không có con thì đó là một cái nỗi buồn lớn ạ. 한나는 안 그래도 자녀가 없어서 힘든데 브닌나라고 하는 여인이 계속해서 괴롭히고 학대하는 거예요. An-nê bởi vì không có con đã đau đớn và đau khổ buồn biết bao nhiêu rồi, mà cộng thêm vào đó Phenina kia lại còn bắt nạt rồi khiến cho An-nê đau khổ mệt mỏi ạ. 더 나가서 함께 살고 있는 남편에게도 위로를 받지 못했습니다. Và còn tiến xa hơn nữa đó là An-nê còn không nhận được cái sự an ủi từ chồng của mình ạ. 더 심각한 것은 성막에 제사를 드리러 올라갔었는데요. 제사장에게까지 오해를 받습니다. Rồi điều còn nghiêm trọng hơn nữa đó là An-nê thì đi lên trên đền thờ để dâng tế lễ, dâng sự thờ phượng rồi cầu nguyện với Đức Chúa Trời như vậy, nhưng mà lại bị thầy tế lễ hiểu nhầm ạ. 한나가 성막에서 소리내지 않고 입으로 이렇게 기도하니까요. 그 제사장이 술 취했냐고 언제까지 술 취할 거냐고 그런 말까지 했습니다. Bởi vì An-nê lên đền thờ cầu nguyện không có kêu to lên mà chỉ cầu nguyện trong miệng như thế vậy. Thế nên khi mà thầy tế lễ Hê-li nhìn vào như thế thì nói bài là bà cứ say cho đến khi nào. 그럼에도 불구하고 한나는요 끝까지 하나님께 간절하게 기도했습니다. Nhưng mà mặc dù như vậy nhưng mà An-nê đã không có từ bỏ, vẫn đã cầu nguyện đến cùng ạ. 결국 하나님의 기도 응답을 받았어요. Và cuối cùng thì An-nê đã nhận được cái sự ứng đáp trong lời cầu nguyện từ Đức Chúa Trời ạ. 하나님께서는 하나님만 신뢰하고 하나님께 기도하고 오직 하나님께 구하는 그 한나를 생각하셨습니다. Đức Chúa Trời đã nhớ đến An-nê là một người đã luôn dựa dẫm vào Đức Chúa Trời, chỉ dựa dẫm vào Đức Chúa Trời rồi dâng lời cầu nguyện lên Đức Chúa Trời ạ. 여기 19절 뒷부분에 보시면 여호와께서 그를 생각하신지라. Ở phía cuối câu 19 này có nói là Đức Giê-hô-va nhớ đến bà. 네. 저는 참 이 구절이 좋습니다. Và thầy thì rất là thích cái câu này ạ. 여호와께서 그를 생각하신지라. Đức Giê-hô-va nhớ đến bà. 하나님께서 나를 생각해 주신다면 얼마나 좋겠습니까? Nếu mà Đức Chúa Trời nghĩ đến mình, nhớ đến mình như thế vậy thì đó là một điều tốt đẹp biết bao ạ. 이 사건을 통해서 우리가 받을 수 있는 교훈은요.
Thông qua cái sự kiện này chúng ta có thể rút ra được bài học như thế này ạ. 하나님만 신뢰하고 하나님께 기도하면서 하나님 뜻 가운데 행하는 사람을 하나님이 생각해 주신다는 겁니다. Tức là đối với những người nào mà chỉ tin cậy vào Đức Chúa Trời, cầu nguyện với Đức Chúa Trời, rồi làm theo ý muốn của Đức Chúa Trời, thì Ngài sẽ nhớ đến người đó ạ. 하나님께서 그런 사람들의 마음의 소원을 들어주시고 슬픔을 풀어주신다는 거예요. Ngài lắng nghe cái ước muốn trong lòng của người đó, rồi Giải tỏa nỗi buồn. 우리 마음에도 소원이 있습니다. ở trong tấm lòng của chúng ta cũng có những ước muốn ạ. 그 소원이 속히 이루어지지 않을 때 슬픔이 있습니다. Khi mà những cái ước muốn đó không nhanh chóng được thực hiện ạ, thì chúng ta thấy buồn ạ. 우리 가족들이 구원받는 것, 우리 소원입니다. Việc mà gia đình của chúng ta nhận được sự cứu rỗi đó là ước muốn của chúng ta. 그런데 가족 전도가 지체되면 마음에 슬픔이 있죠. Tuy nhiên cái việc truyền giảng cho gia đình mà bị trì trệ lại á, thì chúng ta sẽ thấy buồn trong lòng ạ. 또 우리 교회 형제자매들의 신앙이 성장하는 것 우리의 소원입니다. Và ước muốn của chúng ta đó là các anh chị em ở trong hội thánh á, được tăng trưởng trong đức tin ạ. 그런데 내가 봤을 때 그 상황이 지체되는 것처럼 보이면 또 마음에 슬픔이 Nhưng 있습니다. mà khi mà mình nhìn thấy là cái tình trạng đức tin của anh chị em đó đang bị trì trệ, không tăng trưởng như vậy, thì mình cũng cảm thấy buồn và đau lòng ạ. 뿐만 아니라 우리는 우리 교회를 통해서 많은 사람들이 구원받길 원합니다. Và không những thế, chúng ta còn mong muốn rằng thông qua hội thánh của chúng ta sẽ có nhiều người nhận được sự cứu rỗi ạ. 그런데 전도가 지체하게 되면 우리 마음에 슬픔이 있잖아요. Nhưng mà khi mà thấy cái việc truyền giảng nó bị đình trệ, trì trệ như thế vậy ạ, thì trong tấm lòng của chúng ta cũng thấy buồn ạ. 분명히 하나님의 뜻을 위해 기도하는데 그게 지연이 되면 우리는 슬픕니다. Rõ ràng là mình đã cầu nguyện theo ý muốn của Đức Chúa Trời rồi, nhưng mà cái việc đó mãi không có được Chúa thực hiện cho, thì mình cũng cảm thấy buồn ạ. 그런데 한나는요, 슬픔이 있었지만 하나님 앞에 그 슬픔을 내어놓았습니다. Mặc dù Anne đã có nỗi buồn trước mặt nỗi buồn như vậy, nhưng mà Anne đã dốc đổ cái nỗi buồn đó của mình ra trước mặt Đức Chúa Trời ạ. 그리고 하나님께 오래 기도했습니다. Và đã cầu nguyện với Đức Chúa Trời trong thời gian lâu dài ạ. 결국 하나님의 기도 응답을 받았습니다. Và cuối cùng thì bà đã nhận được cái sự ứng đáp trong lời cầu nguyện từ Đức Chúa Trời ạ. 예, 그래서요 오늘 저희도 이 사무엘상 1장을 통해서 같이 좀 교훈을 배워보도록 Thì ngày hôm 하겠습니다. nay chúng ta cũng sẽ cùng nhau học về những cái bài học được rút ra thông qua cái nội dung ở trong sách Sa-mu-el nhất đoạn 1 này ạ. 예, 먼저 이 당시 이스라엘 사회상이 어땠냐면요. Trước tiên là cái bối cảnh cái bối cảnh xã hội của Israel thời đó là như thế nào ạ? 예, 사사기 21장을 찾겠습니다. Chúng ta mở sách các quan xét đoạn 21 ạ. 21장 25절. Các quan xét đoạn 21. 사사기 21장 25절. Đoạn 21 câu 25 ạ. 예, 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. Thời ấy 그때에 Israel không 이스라엘에 có 왕이 vua, mỗi người làm 없으므로 theo ý 사람이 mình cho là 각각 phải. 그 소견에 옳은 대로 행하였더라. 예, 물론 이 당시 이스라엘 사람들에게 왕이 없었습니다. Hiển nhiên thì vào thời đó Israel không có vua ạ. 눈에 보이는 왕이 없었습니다. Không có vua thấy được bằng mắt ạ. 근데 사실 그들에게는 왕이 있었어요. 하나님이라고 하는 정말 위대하신 사랑이 넘치는 왕이 있었어요. Nhưng sự thật thì họ đã có vua, chính là Đức Chúa Trời, đấng không thấy được, là đấng mà có tràn đầy tình yêu thương và quyền năng ạ. 예, 근데 이스라엘 사람들은 하나님을 왕으로 여기지 않았습니다. Nhưng mà người Israel thì không coi Đức Chúa Trời như là vua của mình ạ. 하나님을 왕답게 섬기지 Và 않았습니다. cũng không có thờ phượng Đức Chúa Trời như là vua của mình ạ. 그리고 내 생각이 옳은 대로 살았어요. Mà họ đã sống theo ý họ cho là phải ạ. 하나님 말씀보다는 내 생각이 늘 우선이었습니다. Họ luôn coi cái suy nghĩ của mình là ưu tiên hơn cả cái ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 하나님이 정해주신 일정, 절기보다는 내 일정이 우선이었습니다. Rồi luôn coi cái lịch trình cá nhân của mình là ưu tiên hơn những cái lịch trình kế hoạch mà Đức Chúa Trời đã định ra. 하나님의 마음보다는 내 감정이 늘 우선이었습니다. Và luôn coi cái cảm xúc của mình là ưu tiên hơn tấm lòng của Đức Chúa Trời ạ. 심지어 하나님을 섬기기 위해서 선발된 레위 지파 사람들까지 그렇게 살았어요. Thậm chí là cả bộ tộc Lê-vi là những cái người đã được tuyển chọn để mà phục vụ Đức Chúa Trời. Như thế vậy mà họ cũng đã sống như thế đấy ạ. 이 레위 지파 사람들은요, 하나님께 제사를 드리기 위해서 따로 구별된, 선별된 사람들입니다. Bộ tộc Lê-vi họ là những cái người mà đã được tách biệt riêng, được tuyển chọn để phục vụ riêng Đức Chúa Trời đấy ạ. 근데 이 사사기 후반부에 보면요, 그 레위 지파 사람들까지 하나님께서 정해주신 그곳을 떠났어요. Thế nhưng mà khi mà chúng ta đọc ở trong sách các quan xét ở phần nửa cuối về sau á, thì chúng ta sẽ thấy được rằng ngay cả bộ tộc Lê-vi là những cái người được tuyển chọn để phục vụ Đức Chúa Trời như thế, nhưng mà họ cũng đã rời khỏi vị trí của mình ạ. 심지어 이 엘가나
엘가나와 같이 살았던 어떤 같은 지역에 살았던 레위 지파 사람은요 첩을 데리고 살기도 했습니다. 첩, 그러니까 두 번째 아내. Thậm chí là cái thầy tế lễ sống ở cái vùng mà Elkanah sinh sống đó lại còn cưới cả vợ thiếp. 그러니까 이 사사시대 사람들의 신앙이 얼마나 무너졌는지 알 수 있는 거예요. Thì chúng ta có thể biết được rằng cái đức tin của những người Israel ở trong thời đại các quan xét nó đã bị sụp đổ biết bao nhiêu ạ. 그러니까 그 당시 사람들은 하나님의 뜻을 알고도 내가 좋으면 하고 싫으면 안 했습니다. Tức là vào thời đó những người dân Israel mặc dù họ biết ý muốn của Đức Chúa Trời là gì rồi, thế nhưng mà họ cứ làm theo cái điều mà mình thấy thích thì làm, còn mình ghét thì không làm ạ. 예, 하나님 뜻이면 해야 되고 하나님 뜻이면 안 해야 되잖아요. Nếu như đã biết ý muốn của Đức Chúa Trời là gì rồi thì nếu như cái đó là ý muốn Đức Chúa Trời thì phải làm, còn nếu như đó không phải là ý muốn của Đức Chúa Trời thì không được làm, đúng không ạ? 그런데 하나님의 뜻은 뒷전이에요. 네. 중요하지 않아요. 하나님의 뜻은 중요하지 않아요. Thế nhưng mà họ không có coi trọng một cái ý muốn của Đức Chúa Trời ạ. 자기 자신이 왕인 겁니다. Bản thân họ chính là vua của mình ạ. 자, 그런 상황에서 Ở trong cái hoàn cảnh như thế vậy, 하나님 백성이라고 하면서도 하나님 뜻대로 살지 않았던 사람들이 많았던 그 시대에 và cái thời đại mà có nhiều người là dân chúng của Đức Chúa Trời nhưng mà lại không sống theo ý muốn của Đức Chúa Trời, 이 엘가나라고 하는 사람은 경건하게 살았던 사람입니다. thì Elkanah là một người đã sống một cái đời sống tin kính ạ. 여기 다시 사무엘상 1장 돌아가 Chúng ta 보겠습니다. mở lại sách Sa-muel nhất đoạn 1 ạ. 3절. Câu 3. 사무엘상 1장 3절. Sa-muel nhất đoạn 1 câu 3. 이 사람이 매년에 자기 성읍에서 나와서 실로에 올라가서 만군의 여호와께 경배하며 제사를 드렸는데 Hàng năm Elkanah từ thành của mình đi lên để thờ phượng và dâng sinh tế cho Đức Giê-hô-va vạn quân tại Silo, nơi hai con trai của Heli là Hophni và Phinea làm thầy tế lễ của Đức Giê-hô-va. 하나님께서는 이스라엘 성인 남자들에게 1년에 3차례 모이라고 하셨습니다. Đức Chúa Trời thì đã phán với những người nam trưởng thành ở Israel rằng hàng năm phải nhóm ở đền thờ 3 lần ạ. 예, 성막에서 모이라고 하셨어요. Nhóm ở đền thờ đền lều thánh ạ, 그래서 lều 성막에서 tạm 3 하나님 lần. 말씀을 배우고요. Rồi sẽ phải học lời của Đức Chúa Trời ở đền tạm đó ạ. 성막에서 하나님 은혜를 서로 나누고요. Rồi chia sẻ những ân điển từ ân điển đã nhận được từ Đức Chúa Trời cho nhau ạ, ở tại đền tạm đó ạ. 그런 시대였거든요. Đó là cái thời đại như thế vậy ạ. 근데 사사시대 사람들은 자기 속에는 옳은 대로 행했잖아요. Nhưng mà chẳng phải là những người sống ở trong thời đại các quan xét thì họ đã sống theo ý mình cho là phải hay sao ạ? 사사기에 보시면 어떤 지파는요 성막에 올라가지 않고 Khi mà chúng ta xem ở trong sách các quan xét thì sẽ thấy rằng có bộ tộc nào đó còn không có đi đến cái thời điểm phải đi lên đền tạm rồi nhưng mà cũng không đi lên ạ. 자기들이 원하는 대로 하나님을 섬겼던 그 시대입니다. Mà họ cứ thờ phượng Đức Chúa Trời theo ý họ muốn, ý họ cho là phải ạ. 그럼에도 불구하고 엘가나는 혼자만이라도 신앙을 지키려는 마음이 있었어요. Mặc dù trong cái thời đại như thế vậy nhưng mà Elkanah dù là một mình bản thân đi chăng nữa vẫn luôn đã giữ vững tấm lòng và thờ phượng Đức Chúa Trời ạ. 다른 사람이 어떻게 하든 대세에 휩쓸리지 않고요. Dù những người khác có làm và sống như thế nào đi chăng nữa thì Elkanah cũng không bị quấn theo đó ạ. 아무도 성막에 올라가지 않을지라도 na는 성막에 올라가겠다. Dù không có ai đi lên đền tạm đi chăng nữa thì tôi vẫn cứ sẽ đi lên đền tạm ạ. 나는 하나님을 제대로 섬기겠다. Tôi sẽ phục vụ và thờ phượng Đức Chúa Trời một cách hẳn hoi ạ. 내 생각, 내 일정과 상관없이 나는 그래도 하나님을 먼저 섬기겠다. Tôi sẽ luôn thờ phượng Đức Chúa Trời ưu tiên nhất, không liên quan gì đến cái lịch trình hay là cái kế hoạch riêng của mình ạ. 참 아름다운 신앙이지 않습니까? Đây chẳng phải là một cái đời sống đức tin rất đẹp đẽ hay sao? 빌립보서 2장 21절에요. 저희가 다 자기 일을 구하고 그리스도 예수 일을 구하지 아니하되 Trong sách Philip đoạn 2 câu 21 thì có câu Kinh Thánh nói rằng ai nấy chỉ quan tâm đến lợi ích riêng của mình chứ không quan tâm đến lợi ích của Đức Chúa Giêsu Christ ạ. 디모데는 나와 함께 복음을 위하여 수고하였느니라. Timôthê đã cùng tôi phục vụ tin lành. 그러니까 그 당시 많은 사람들이 사도 바울과 함께 복음 전하는데 협력하지 않았습니다. Vào thời đó, có nhiều người không hiệp lực cùng với sứ đồ Phaolô trong công việc truyền giao tin lành. 하나님 일보다는 자기 일이 우선이었는데 Luôn coi việc của cá nhân của riêng mình là ưu tiên hơn việc của Đức Chúa Trời ạ. 이 디모데라고 했던 사람은요 늘 하나님의 일을 우선했던 거예요. Nhưng mà Timôthê là một người đã luôn luôn ưu tiên công việc của Đức Chúa Trời ạ. 그러니까 하나님의 축복을 안 해주실 수가 없죠. Thế nên Đức Chúa Trời không thể nào mà không chúc phước cho Timôthê được ạ.
자, 그런데 이 경건한 엘가나라는 사람도요, 하나님께 불순종한 모습이 있었습니다. Nhưng mà đối với Elkanah là một người tin kính Đức Chúa Trời như thế vậy, nhưng vẫn đã có một cái hình ảnh không vâng phục đấy ạ. 그 불순종으로 인해서 집안에 불화가 생겼어요. Và bởi cái sự không vâng phục đó mà trong gia đình đã xảy ra mối bất hòa. 하나님의 뜻은 한 남자가 한 여자와 결혼을 해서 가정을 이루는 겁니다. Ý muốn của Đức Chúa Trời đó là một người nam sẽ lấy một người nữ và lập nên một gia đình ạ. 근데 엘가나는 아내가 2명이었어요. Nhưng mà Elkanah thì có 2 vợ ạ. 한나가 아이를 못 낳아서 둘째 아내를 얻었는지는 잘 모르겠습니다. Thầy thì cũng không biết rõ là có phải là bởi vì do Anne không có sinh được con mà Elkanah đã lấy thêm vợ 2 hay không. 근데 그 엘가나의 불순종으로 인해서 그 두 아내들에게 그리고 자신에게 큰 고통이 임했습니다. Nhưng bởi sự không vâng phục của Elkanah mà đã khiến cho cả hai người vợ cũng như chính bản thân ông có nỗi đau đớn lớn. 먼저 이 한나는요, 다른 엘가나의 아내 분인나가 애가 없다고 계속해서 격동하고 괴롭히는 거예요. Trước tiên đó là Phenina là người vợ thứ hai này cứ liên tục kích động và bắt nạt Anne là không có con hiếm muộn và không có con, chế giễu nhỉ. 네. 그리고 분인나도 힘든 게 뭐냐면 이 엘가나가 한나를 더 사랑하거든요. Rồi một cái 분인나도 힘든 게 rồi Phenina cũng có cái điều đau khổ nữa, đó là bởi vì Elkanah thì chỉ yêu mỗi Anne. 이 아내 입장에서는 남편에게 사랑 못 받는다라는 것보다 힘든 게 없잖아요. Đối với một người vợ, việc mà không được chồng yêu thì không có điều gì là điều đau khổ hơn điều đó, đúng không ạ? 그러니까 한나도 힘들고 분인나도 힘든 거예요. Thế nên là cả Anne và Phenina đều đau khổ ạ. 그리고 그런 모습을 바라보고 있는 엘가나도 당연히 마음에 고통이 있었겠죠. Rồi hiển nhiên là Elkanah đứng và xem hai người vợ của mình như vậy thì hiển nhiên trong lòng cũng sẽ cảm thấy đau đớn ạ. 어쨌든 이 남편의 불순종이 두 아내에게 그리고 자신에게도 고통을 가져다 주었습니다. Nói chung là bởi cái sự không vâng phục của bản thân mà khiến cho cả hai người vợ cũng như là chính bản thân Elkanah đã phải chịu đau đớn như thế ạ. 이런 일은 우리 안에서도 일어납니다. Và những cái sự việc như thế này nó cũng xảy ra ở trong chúng ta. 이 가족들 중에 한 사람의 불순종으로 인해서 다른 가족들에게 슬픔과 고통을 주는 경우가 많아요. Có nhiều trường hợp bởi sự không phục của một người trong gia đình mà khiến cho những cái thành viên còn lại trong gia đình phải chịu đau khổ ạ. 남편이 집에서 말씀을 안 읽습니다. Chồng thì ở nhà không có đọc sách kinh thánh ạ. 남편이 집에서 기도하지 않습니다. Rồi chồng ở nhà cũng không có cầu nguyện ạ. 남편이 자녀들에게 하나님 말씀을 가르쳐 주지 않습니다. Rồi ở nhà thì chồng cũng không có dạy dỗ kinh thánh cho con cái ạ. 그러면 아내들은 말은 안 해도 그게 마음에 부담이 되고 짐이 돼요. Thế thì dù vợ không có nói đi chăng nữa thì nhưng trong lòng của vợ sẽ cảm thấy đau lòng và bị tấm lòng cảm thấy bị gánh nặng và nặng nề ạ. 그것 때문에 마음이 힘들지만 남편에게 해가 될까봐 기도 부탁도 못 합니다. Rồi bởi vì cái điều đó mà cảm thấy đè nặng trong lòng như thế, mà dù như thế cũng không có dám nhờ cầu nguyện ạ, bởi vì sẽ 남편에게 흠이 될까봐. Bởi vì sẽ sợ thành cái đấy sẽ thành cái vết cho chồng của mình ạ. 혼자서 끙끙 앓는 거예요, 아내가. Thế là người vợ thì cứ một mình ôm cái sự đè nặng đó ạ. 반대 경우도 있을 겁니다. Nhưng mà có lẽ sẽ có những cái trường hợp ngược lại ạ. 하나님 뜻대로 살지 않는 아내를 볼 때에 남편의 마음에 큰 슬픔과 고통이 있게 됩니다. Đối với người chồng nào mà có vợ không có sống theo ý muốn của Đức Chúa Trời thì người chồng đó cũng sẽ cảm thấy đau đớn trong lòng ạ. 또 자녀들이 하나님 뜻대로 살지 못하는 모습을 보면 구원받은 부모님들은요, 마음에 슬픔이 있는 거예요. Rồi đối với những bố mẹ mà đã nhận được sự cứu rỗi, khi mà thấy hình ảnh con cái của mình không có sống theo ý muốn của Đức Chúa Trời thì cũng sẽ cảm thấy đau đớn trong lòng ạ. 또 교회 안에서 어떤 형제 자매님들이 하나님께 불순종하는 모습이 있을 때요, 다른 형제 자매님들은 마음에 슬픔과 고통이 있는 겁니다. Rồi ở trong hội thánh khi mà thấy hình ảnh anh chị em nào đó mà không có thực hiện đời sống đức tin theo ý muốn của Đức Chúa Trời thì trong tấm lòng cũng sẽ cảm thấy buồn bã và đau lòng ạ. 우리가 모이기를 이렇게 힘써야 되는데 Đáng ra chúng ta cần phải gắng sức nhóm họp lại với nhau ạ. 이 모임에 못 오시는 분들을 보면 우리 마음에 슬픔이 있잖아요. Nhưng mà khi mà thấy những người mà không đến nhóm như vậy thì trong tấm lòng chúng ta cũng cảm thấy đau lòng, đúng không ạ? 그러니까요, 나의 불순종이 하나님께만 슬픔을 주는 게 아니라 우리 주변에 있는 사람들에게도 슬픔과 고통을 줄 수 있는 거예요. Thế nên là cái sự không vâng phục của bản thân mình không những khiến cho Đức Chúa Trời cảm thấy buồn mà còn khiến cho những người xung quanh thấy buồn nữa đấy ạ. 하나님 앞에 내가 불순종하는 그 모습이 내가 사랑하는 사람들에게 슬픔과 고통을 줄 수 있는 겁니다.
cái hình ảnh mình không vâng phục ở trước mặt Đức Chúa Trời sẽ có thể khiến cho những người mình yêu thương phải chịu cái sự buồn bã và đau đớn đấy ạ. 예, 그런데요, 반대의 경우도 있어요. Tuy nhiên có cái trường hợp trái ngược lại ạ. 나의 순종이 Sự vâng phục của bản thân mình 나의 사랑하는 사람들에게 기쁨을 줍니다. sẽ đem lại niềm vui cho những người thân thương của mình ạ. 그렇죠? Đúng không ạ? 내 자녀가 하나님 뜻대로 살아가는 모습을 보면 부모님들은요, 정말 기쁩니다. Khi mà thấy hình ảnh con cái của mình sống theo ý muốn của Đức Chúa Trời thì bố mẹ sẽ cảm thấy rất vui ạ. 남편이 하나님 뜻대로 살아가는 모습을 보면요, 아내는요, 신이 납니다. Và khi mà thấy chồng sống theo ý muốn của Đức Chúa Trời thì người vợ sẽ được tiếp thêm sức ạ. 정말 힘들지만 체력도 떨어지지만 아내들이 하나님 뜻대로 사는 모습을 보면 남편들은요, 힘이 납니다. Mặc dù là bị kiệt sức, bị đuối sức, rồi mệt như vậy, nhưng mà khi thấy được hình ảnh của vợ sống chăm chỉ theo ý muốn của Đức Chúa Trời như thế thì người chồng cũng sẽ được tiếp thêm sức ạ. 어려운 상황에서도 하나님 뜻대로 사는 그 형제자매들을 보면 우리 마음에 힘이 생기잖아요. 힘을 얻잖아요. Rồi thông qua hình ảnh của những anh chị em mặc dù ở trong khó khăn như vậy nhưng vẫn luôn sống theo ý muốn của Đức Chúa Trời thì chúng ta cũng sẽ có được sức lực ở trong tấm lòng, đúng không ạ? 자, 여기 접어두시고 고린도후서 9장입니다. Chúng ta kẹp sách này lại và mở sách Cô-rinh-tô 2 ạ. 고린도후서 9장 Sách Cô-rinh-tô 2 đoạn 9 ạ. 2절. Cô-rinh-tô 2 đoạn 9 câu 2 ạ. 여기 뒤에 보시면요, 너희 열심히 퍽 많은 사람들을 격동시켰느니라. Ở phía cuối của câu 2 có nói là lòng nhiệt thành của anh em đã dục dã nhiều người ạ. 자, 여기서 너희는 누구일까요? Anh em ở đây là ai ạ? 여기서 너희는 누구일까요? Anh em ở đây là ai ạ? 맞습니다. đúng 고린도 rồi 교회 형제 Đó 자매님들이에요. chính là các anh chị em ở trong hội thánh Cô-rinh-tô ạ. 자, 그런데 고린도 교회 형제 자매님들은 전부는 아니지만 대부분 신앙생활을 잘 못했잖아요. Nhưng mà không phải là đa phần không phải là tất cả mà là một đa phần các thánh đồ ở các anh chị em ở trong hội thánh Cô-rinh-tô thì thực hiện đời sống đức tin 잘 못했어요. không thực hiện đời sống đức tin tốt ạ. 교회 문제도 많았어요. Rồi hội thánh Cô-rinh-tô cũng có nhiều vấn đề xảy ra. 근데 그랬던 고린도 교회 형제 자매님들이 열심을 내니까요, Nhưng mà dù là các anh chị em ở thánh Cô-rinh-tô như thế vậy, họ cũng 많은 사람들을 격동시켰습니다. đã nhiệt thành chăm chỉ. Thế nên nhờ đó mà đã khiến cho tấm lòng của nhiều người được dục dã. 야, 고린도 교회 형제 자매님들이 저렇게 신앙생활 하신다고 우리도 더 열심히 해야 되겠다라는 생각을 가졌던 것 같아요. Tức là khi mà thấy hình ảnh của các anh chị em ở thánh Cô-rinh-tô như thế thì có cái suy nghĩ rằng thánh đồ ở Cô-rinh-tô còn thực hiện đời sống đức tin như thế vậy thì chúng ta càng phải thực hiện đời sống đức tin tốt hơn ạ. 우리도 그렇지 않습니까? 새로 구원받으신 분이 열심히 신앙생활하면요, 다른 분들에게 큰 격동이 됩니다. Chẳng phải chúng ta cũng vậy sao? Khi mà thấy người mới nhận được sự cứu rỗi mà thực hiện đời sống đức tin chăm chỉ thì chúng ta cũng sẽ được dục dã trong lòng, đúng không ạ? 이몬 형제자매님들이 열심히 신앙생활하면 당연한 것으로 이렇게 여겨지지만 Khi mà những anh chị em trong ban phục vụ thực hiện đời sống đức tin chăm chỉ thì những thánh đồ khác thì có thể suy nghĩ rằng đó là điều hiển nhiên. 사실 당연한 게 아닌데 당연한 것처럼 느껴져요. Nhưng mà đó không phải là điều hiển nhiên nhưng mà vẫn cảm thấy như là đó là điều hiển nhiên ạ. 그런데 평소에 신앙생활을 잘 못하셨던 분들이 열심을 내게 되면요, 다른 분들이 격동을 받는 거예요. Nhưng mà khi mà những thánh đồ nào mà ngày thường không có thực hiện đời sống đức tin chăm chỉ như vậy nhưng mà lại thực hiện đời sống đức tin chăm chỉ thì sẽ khiến cho tấm lòng của những người khác được dục dã trong lòng ạ. 너희 열심히 퍽 많은 사람들을 격동하였느니라. Lòng nhiệt thành của anh em đã dục dã nhiều người ạ. 네. 그러니까 우리 각자가 우리 한 사람이요, 교회 분위기를 바꿀 수 있는 거예요. Thế là từng người chúng ta có thể làm thay đổi được bầu không khí của hội thánh đấy ạ. 네. 나의 열심이 많은 사람들에게 격동을 줄 수 있는 Sự 겁니다. chăm chỉ nhiệt thành của mình có thể dục dã được nhiều người ạ. 자, 어쨌든 엘가나라고 하는 사람의 불순종으로 인해서 이 두 아내 그리고 자신에게도 슬픔과 고통이 있었습니다. Nói chung là bởi sự không vâng phục của Elcana mà đã khiến cho các vợ cũng như là chính bản thân Elcana phải chịu cái sự buồn bã và đau đớn ạ. 자, 그런데 엘가나는요, 그 슬픔과 고통 중에서도 하나님께 제사 드리고 경배하는 것을 멈추지 않았습니다. Mặc dù ở trong cái hoàn cảnh cảm thấy buồn bã và đau đớn như thế vậy, nhưng mà Elcana cũng đã không dừng lại cái việc đi lên trên đền thờ để thờ phượng Đức Chúa Trời ạ. 한나도 그렇고요. Và Anne cũng như thế ạ. 7절에 Ở trong câu 7 ạ, sách Sa-muel nhất đoạn 1 câu 7 ạ. 매년에 한나가 여호와의 집에 올라갈 때마다 남편이 그같이 하매. Việc cứ xảy ra như thế năm này sang năm khác, mỗi khi bà lên đền thờ Đức Giê-hô-va
예, 한나와 엘가나는 문제가 있고 슬픔이 있었지만 하나님께 경배드리는 것은 멈추지 않았어요. Mặc dù Elkanah và Anne đều có sự buồn bã, đau đớn rồi vấn đề như vậy, nhưng mà cũng không dừng lại cái việc đi lên đền thờ để thờ phượng Đức Chúa Trời ạ. 여러분, 우리에게도 문제가 있습니다. Thưa mọi người, chúng ta cũng có vấn đề ạ. 우리에게도 슬픔이 있습니다. Chúng ta cũng có nỗi buồn ạ. 여러분, 슬픔 중에 가장 큰 슬픔이 무엇일까요? Thưa mọi người, trong những cái nỗi buồn nào là lớn nhất ạ? 인간 관계라고 생각합니다. Và thầy thì nghĩ rằng đó là cái vấn đề xảy ra giữa mối quan hệ giữa con người với con người ạ. 회사에서요, 일이 아무리 힘들어도 같이 일하는 사람과 즐거우면요, 견딜 수 있습니다. Cho dù việc ở công ty có mệt mỏi và khó khăn đến đâu chăng nữa, nhưng mà nếu như có các đồng nghiệp vui tính và có thể hòa hợp cùng với mình như vậy thì mình có thể vượt qua được ạ. 근데 일이 아무리 쉬워도요, 같이 일하는 사람과 갈등이 있으면 거기서 일하는 게 어려워요. Tuy nhiên cho dù việc có dễ dàng đến đâu đi chăng nữa, nhưng nếu như mối quan hệ giữa mình với các đồng nghiệp khác mà có vấn đề thì sẽ cảm thấy rất mệt mỏi ạ. 인간 관계의 갈등이라는 게 참 사람을 힘들게 하는데요. Cái sự mâu thuẫn xảy ra giữa mối quan hệ giữa con người với con người thì 사람을 힘들게 해요. nó khiến cho con người rất mệt mỏi ạ. 더 힘든 것은 사랑하는 사람과 갈등이 생겼을 때 마음이 더 힘들어져요. Và điều còn khiến con người mệt mỏi hơn nữa đó là khi mà bản thân xảy ra cái mâu thuẫn và mâu thuẫn với người mình yêu ạ. 그러니까 부부 싸움을 하고 나면 마음이 그렇게 힘든 겁니다. Thế nên khi mà vợ chồng mà cãi nhau xong thì tấm lòng sẽ cảm thấy rất mệt mỏi ạ. 부모 자식 간의 갈등이 생기면 그렇게 힘든 거예요. Rồi giữa bố mẹ với con cái mà xảy ra mâu thuẫn cãi nhau như vậy thì cũng sẽ cảm thấy rất mệt mỏi ạ. 형제자매들 간의 갈등이 생기면요, 그래서 그렇게 힘든 거예요. Bởi vì thế nên là mối quan hệ giữa các anh chị em với nhau mà nếu như mà xảy ra cái mâu thuẫn thì cũng sẽ cảm thấy rất mệt mỏi ạ. 보통 우리가 갈등이 생기면 어디론가 떠나고 싶잖아요. Thường thì khi mà xảy ra mâu thuẫn thì chúng ta hay muốn bỏ đi đâu đó, đúng không ạ? 이 현실을 피하고 싶잖아요. Muốn tránh khỏi cái hiện thực này ạ. 시편의 어떤 기자는요, 너무 힘드니까 내가 차라리 광야로 가서 살면 좋겠다라고 했습니다. Và trong Thi Thiên, một ký giả của sách Thi Thiên thì mà có nói rằng bản thân mình quá mệt mỏi rồi và thế nên là muốn tránh đi vào trong hoang mạc ạ. 여러분, 광야는요, 낮에는 하노이 여름보다 더워요. Thưa mọi người, ở hoang mạc thì còn nóng hơn cả ban ngày mùa hè ở Hà Nội đấy ạ. 밤에는요, 하노이 겨울보다 추워요. Ban ngày thì còn nóng hơn cái mùa hè của Hà Nội, còn ban đêm thì lạnh hơn ở mùa đông ở Hà Nội ạ. 먹을 게 없습니다. Vừa rồi không có đồ ăn ạ. 식당도 없습니다. Cũng không có nhà hàng ạ. 그랩으로 시켜 먹을 수도 없습니다. Rồi cũng không thể nào mà gọi đồ ăn qua Grab được ạ. 근데 현실이 얼마나 힘들면 차라리 내가 광야에 가서 살고 싶다라고 했던 거예요. Nhưng mà hiện thực này nó khốn khổ đến mức như thế nào mà khiến cho bản thân nghĩ rằng thà là mình đến hoang mạc sống còn hơn ạ. 근데 이 엘가나라고 하는 사람, 한나라고 하는 사람은 너무나 힘든데도 불구하고 하나님 섬기는 것을 멈추지 않았습니다. Nhưng mà Elkanah và Anne cho dù cái hoàn cảnh có khó khăn, khổ sở, đau đớn đến đâu đi chăng nữa, thế nhưng dù như vậy mình cũng không có dừng lại cái việc thờ phượng Đức Chúa Trời. 한나는 고통 중에도 성막에 올라갔습니다. Anne dù ở trong đau đớn vẫn đã đi lên trên đền thờ ạ. 예수님께서 내 안에 거하라 말씀하셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã nói rằng hãy cứ ở trong ta. 여러분, 우리에게 문제가 있을 수 있어요. Thưa mọi người, trong tấm lòng của chúng ta có thể có vấn đề ạ. 갈등이 있을 수 있어요. Có thể là có mâu thuẫn ạ. 그렇다 그래서 교회를 떠나면 안 되는 거예요. Tuy nhiên không phải là bởi vì điều đó mà mình rời khỏi hội thánh ạ. 그러면 진짜 답을 못 찾는 겁니다. Nếu mà mình rời khỏi hội thánh như vậy thì thực sự là mình sẽ không tìm được câu trả lời đâu ạ. 우리 그리스도인들이 있어야 할 곳은 하나님의 집, 바로 교회입니다. Nơi mà cơ đốc nhân của chúng ta cần phải ở đó chính là hội thánh, chính là nhà của Đức Chúa Trời ạ. 사람은요, 집 떠나면 고생이에요. Con người mà bỏ nhà đi thì sẽ chịu khổ ạ. 집 떠나는 순간 방황이 시작되는 겁니다. Từ cái khoảnh khắc bỏ nhà đi thì bắt đầu sống lang thang ạ. 엘가나와 한나는 고통 중에도 성막에 올라가는 걸 멈추지 않았습니다. Elkanah ngay cả trong cái sự đau đớn cũng như là Anne ngay cả trong sự đau đớn, cả hai đều đã không dừng lại cái việc đi lên đền thờ ạ. 결국 하나님께서 그 사람들을 생각해 주시잖아요. Và cuối cùng chẳng phải là Đức Chúa Trời đã nhớ đến họ hay sao ạ? 혹 마음이 교제에서 떠나는 경우가 있습니다. Có những cái trường hợp là tấm lòng thì rời xa buổi nhóm, rời xa sự thông công ạ. 몸은 여기 있거든요. Mặc dù cơ thể thì vẫn ở đây ạ. 마음은 주님과 교제가 멀리 떨어질 수도 있어요. Nhưng mà tấm lòng có thể đang cách xa Chúa hoặc cách xa sự thông công ạ. 그러면 thế 내게 thì 있는 문제는 해결할 수가 없는 거예요. Thế thì sẽ không thể giải quyết được cái vấn đề của mình ạ. 그리고 또 분인나와 한나를 한번 생각해 보겠습니다. Và chúng ta sẽ cùng nhau suy nghĩ đến Phenina và Anne ạ.
두 사람은 나름대로 슬픔이 있었지만 충분히 감사할 만한 이유도 있었습니다. Cả hai đều đã có những cái điều đủ để khiến cho mình đau đớn. Thế nhưng mà cả hai đều có những cái điều đủ để mình cảm tạ. 분인나는 한나보다 남편에게 사랑을 받지 못해서 슬펐습니다. Phenina thì cảm thấy buồn bởi vì không nhận được tình yêu thương từ chồng của mình hơn ạ. 그래도 한나에게 없는 자식이 있으니까 충분히 감사할 수 있었어요. Nhưng mà Phenina có thể bởi vì mặc dù không có tình yêu thương của chồng nhưng mà vẫn có con nên là điều đó cũng đủ để cảm tạ rồi ạ. 한나는 비록 자식이 없었지만 남편의 사랑을 더 받았습니다. Rồi Anne mặc dù là không có con nhưng mà đã nhận được tình yêu thương từ chồng nhiều hơn ạ. 그거에 대해서 감사할 수 Thế 있었잖아요. là Anne có thể cảm tạ Chúa về điều đó đúng không ạ? 슬픔은 있었지만 또 충분히 감사할 수 있는 이유도 있었습니다. Tức là mặc dù đã có nỗi buồn như vậy nhưng mà có những cái lý do đủ để dâng lời cảm tạ. 우리도 그렇습니다. Và chúng ta cũng như vậy ạ. 우리가 충분히 많은 것들을 누리고 있습니다. Chúng ta đang hưởng thụ đầy đủ nhiều thứ ạ. 받은 은혜가 너무나 많습니다. Những ân điển chúng ta đã nhận được rất nhiều ạ. 그런데 한두 가지 내게 없는 것 때문에 슬퍼하고 원망할 수도 있는 거예요. Nhưng mà có thể là bởi vì một vài cái mình không có nên là mình oán trách rồi bất bình ạ. 받은 게 너무 많은데요. Những thứ nhận được thì rất nhiều như vậy. 여러분 헬렌 켈러라고 하는 사람은요. 보지 못했고 듣지 못했고 말하지 못했어요. Thưa mọi người, có một người tên là Helen Keller, là một người đã không thể thấy, không thể nghe và cũng không thể nói ạ. 그럼에도 불구하고 헬렌 켈러는 감사했습니다. Mặc dù như vậy, bà vẫn đã cảm tạ. 눈과 혀와 귀를 빼앗겼지만 Mặc dù tôi đã bị lấy đi mắt, lưỡi và tai, 내 영혼을 잃지 않았기에 나는 모든 것을 가진 것과 마찬가지입니다. nhưng mà chỉ với việc tôi chưa mất đi linh hồn thì điều đó nó không khác gì như tôi đã có tất cả. 아마도 하나님의 사랑을 깨달은 사람인 것 같아요. Có lẽ người này là một người đã nhận biết ra tình yêu thương của Đức Chúa Trời ạ. 헬렌 켈러가 보지 못하고 듣지 못하고 말하지 못했는데 구원받은 걸로 감사할 수 있었다면요. Nếu như Helen Keller là một người mặc dù đã không nhìn thấy được, không thể nói được và cũng không thể nghe được, nhưng mà vẫn cảm tạ bởi vì bản thân đã nhận được sự cứu rỗi. 우리는 그 구원을 받았을 뿐만 아니라 볼 수 있고 들을 수 있고 말할 수 있기 때문에 충분히 감사할 수 있는 거예요. Thì chúng ta thì sao ạ? Chúng ta không những đã nhận được sự cứu rỗi mà chúng ta còn thấy được, nghe được và nói được thì chúng ta đủ lý do để có thể cảm tạ được ạ. 예수님께 두렵던 헌금을 냈던 그 과부를 기억하실 겁니다. Chắc là chúng ta cũng nhớ đến cái bà quá đã dâng hai đồng xu ạ. 생활비 전부가 두렵돈 한 2만 동인 거예요. 생활비가. Tức là mọi cái số tiền sinh hoạt của bà ấy là hai cái đồng xu đó là khoảng bao nhiêu? 2만 동. Một đồng xu hay hai đồng xu? 하이덤스죠? Hai đồng xu. 네. Khoảng 20.000 ấy. 우리는 그래도 생활비가 2만 동보다는 더 있잖아요. Nhưng mà chúng ta thì cái tiền sinh hoạt của chúng ta thì kiểu gì cũng hơn 20.000 đúng không ạ? 이 아프리카 사람들은요 못 먹어서 굶어 죽습니다. Những người ở châu Phi á, thì bởi vì họ không có gì để ăn á, nên là họ chết đói ạ. 자, 그런데 우리는 살찔까봐 적게 먹죠. Còn chúng ta thì sao? Sợ tăng cân nên là ăn ít ạ. 여러분 우리가 메뉴를 고를 수 있다는 것은 큰 축복입니다. Thì mọi người, cái việc mà chúng ta có thể chọn được cái món ăn ở trong một cái menu như vậy thì đó là một cái sự chúc phước rất lớn đấy ạ. 먹고 싶은데 못 먹어서 죽는 사람들이 있다니까요. Bởi vì có những người dù muốn ăn nhưng mà không có đồ ăn nên chết đói đấy ạ. 아내 때문에 슬프지만 아내가 있음에 감사할 수 있습니다. Mặc dù bởi vì vợ mà mình cảm thấy buồn, thế Nhưng vẫn có thể cảm tạ vì mình có vợ. 남편 때문에 힘들어도 남편이 있음에 충분히 감사할 수 있습니다. rồi dù có cảm thấy mệt mỏi bởi vì chồng của mình đi chăng nữa nhưng mà cũng có cái lý do đáng để cảm tạ bởi vì là mình còn có chồng ạ. 자녀 때문에 속상해도요. 자녀가 있음에 충분히 감사할 수 있어요. Rồi dù có cảm thấy đau lòng bởi vì con cái đi chăng nữa nhưng mà chỉ với con cái đó cũng là một cái lý do đủ để mình cảm tạ rồi ạ. 어떤 부부는 임신이 안 돼서 여러 번 시험관을 해보지만 아이가 안 생겨서 슬퍼하는 부부도 있잖아요. Chẳng phải là cũng có những cặp vợ chồng không sinh được con, cũng thử hết cách này đến cách kia để mà có thể có được con nhưng mà cũng không có được. Nên cảm thấy buồn ạ. 내가 형제자매님들 때문에 마음에 상처를 받았을지라도 형제자매님들이 있다는 것으로 우리는 감사할 수 있습니다. Rồi cho dù là mình có bị anh chị em nào đó trong hội thánh khiến cho mình tổn thương đi chăng nữa thì mình cũng có cái lý do đủ để cảm tạ là rằng mình vẫn có những anh chị em đó. 나 혼자 신앙생활 한다고 생각을 해보세요. Bởi vì chúng ta hãy thử nghĩ mà xem nếu như một mình thực hiện đời sống đức tin mà xem. 하노이에 교회가 없다고 상상을 해보세요. Rồi cũng hãy tưởng tượng rằng xem là nếu như không có hội thánh Hà Nội đi ạ. 야, 상상만 해도 아찔합니다.
tưởng tượng ra thôi thì cũng cảm thấy đáng sợ rồi, đúng không ạ? 그렇죠? Đúng không ạ? 예. 그리고 우리는요, 구원받았다는 그 이유 하나만으로도 하나님께 충분히 감사할 수 Và 있습니다. chỉ với một lý do là chúng ta đã nhận được sự cứu rỗi rồi thì chúng ta cũng có đủ lý do để dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời ạ. 내가 구원을 받고 하나님 자녀가 되었습니다. Mình đã nhận được sự cứu rỗi và trở thành con cái của Đức Chúa Trời rồi ạ. 하나님의 내 아버지가 되셨습니다. Và Đức Chúa Trời thì đã trở thành cha của mình ạ. 내가 지금 하나님의 사랑을 받고 있습니다. Và hiện bây giờ thì mình đang nhận được tình yêu thương của cha. 여기 8절에 1장 8절입니다. 사무엘상. Trong câu 8 ở đây ạ. Samuel nhất là một câu 8 ấy ạ. 그 남편 엘가나가 그에게 이르되 한나여 어찌하여 울며 어찌하여 먹지 아니하며 어찌하여 그대의 마음이 슬프뇨 내가 그대에게 10 아들보다 낫지 아니하뇨. Elkana chồng bà hỏi Anne sao mình khóc? Sao không chịu ăn và buồn rầu đến thế? Tôi không đáng cho mình hơn 10 đứa con trai sao? 예, 제가 이제 취업하느라 시간이 좀 오래 걸렸을 때요. 그때 이 말씀을 읽었는데 이렇게 읽히는 거예요. Lúc mà cái thời điểm mà thầy đi xin việc ạ, mà mãi không có xin được việc á, thì lúc đó là thầy đã đọc cái câu kinh thánh này và suy ngẫm ạ. 나무여 어찌하여 울며 어찌하여 먹지 아니하며 어찌하여 그대의 마음이 슬프뇨 내가 그대에게 10 직장보다 낫지 아니하뇨. Thầy đã thay thành tên mình như thế này. Sáng à? 네. Sáng sao mình khóc? À sao con khóc? Sáng sao con khóc à? 네. Sáng sao con khóc? Sao không chịu ăn và buồn rầu đến thế? Ta không đáng cho con hơn 10 công việc sao? 네. 왜냐면 그때 취업이 잘 안 돼서 마음이 슬펐거든요. Bởi vì lúc đấy là không xin việc được, thế nên là tấm lòng của thầy cảm thấy rất buồn ạ. 근데 하나님께서 저에게 이렇게 물어볼 수 있다라는 생각이 들었습니다. Nhưng mà thầy đã suy nghĩ rằng là có thể Đức Chúa Trời sẽ đặt ra câu hỏi như thế này với mình ạ. 네. 내가 하나님이 계신데 Mình có Đức Chúa Trời mà, 하나님의 자녀인데 và mình là con cái của Đức Chúa Trời mà. 혹 세상 것으로 슬퍼하고 있다면 Nhưng mà nếu như mình bởi những cái thứ của thế gian mà mình đau buồn như vậy 하나님이 슬퍼하실 수도 있겠다. thì cũng có thể khiến cho Đức Chúa Trời buồn ạ. 네. 이 말씀을 읽으면서 그렇게 좀 묵상했던 적이 있었습니다. Thời đó thì trong lúc mà đọc câu kinh thánh này thì thầy đã từng suy ngẫm như thế vậy ạ. 예. 우리는 충분히 범사에 감사할 수 있습니다. Chúng ta thì có đủ cái lý do để có thể cảm tạ trong mọi sự ạ. 예수님 구원받고 예수님 안에 있다면 내가 하나님의 자녀라면 충분히 감사할 수 있어요. Vì mình đã nhận được sự cứu rỗi và đang ở trong đấng Christ Jesus và là con cái của Đức Chúa Trời thì đó là cái lý do đủ để mình có thể cảm tạ rồi ạ. 에베소서 5장 Sách Ephesos đoạn 5 ạ. 찾겠습니다. 에베소서 5장 Sách Ephesos đoạn 5 ạ. (20절입니다) Đoạn 5 câu 20 ạ. 에베소서 5장 20절 같이 읽겠습니다. Sách Ephesos đoạn 5 câu 20 ạ, chúng ta cùng đọc với nhau nhé. 범사에 우리 주 예수 그리스도의 이름으로 항상 아버지 하나님께 감사하며 범사에 항상 감사하며 예. 범사에 항상 감사하며 모든 일에 항상 감사하며 Sao nó khác nhau nhỉ? Trong mọi việc hãy dâng lời cảm tạ. trong mọi việc hãy dâng lời cảm tạ. 예, 그런데 여기 우리 주 예수 그리스도의 이름으로라고 돼 있죠. Và trong này thì có nói là nhân danh Chúa, chúng ta là Đức Chúa Giêsu Christ, đúng không ạ? 예수님의 보혈로 구원을 받고 하나님의 자녀가 된 사람이라면 범사에 항상 감사할 수 있습니다. Nếu như là một người đã nhận được sự cứu rỗi bởi huyết báu của Đức Chúa Giêsu rồi thì có thể cảm tạ trong mọi việc ạ. 내가 구원받기 전에 예수님 밖에서 아무리 많은 걸 누리고 있을지라도요. Trước khi mình nhận được sự cứu rỗi, cho dù là mình có được hưởng thụ nhiều thứ ở bên ngoài đi chăng nữa, 사실 그건 아무것도 아니잖아요. nhưng mà những cái thứ đó, sự thật những cái thứ đó nó chẳng là gì cả, đúng không ạ? 내가 구원을 받고 그리스도 안에 있다면 내가 아무것도 없을지라도 사실 나는 모든 것을 가진 자입니다. Nhưng mà sau khi nhận được sự cứu rỗi, chỉ với việc là mình đang ở trong đấng Christ thôi thì có nghĩa là mình đang có tất cả mọi thứ đấy ạ. 하나님이 내 아버지가 되셨거든요. Cho dù mình không có những cái thứ gì đi chăng nữa, nhưng mà chỉ với việc mình đang ở trong đấng Christ Giêsu thôi là mình đã có tất cả rồi. Bởi vì cha của chúng ta chính là Đức Chúa Trời ạ. 어찌 됐든 나는 영원한 천국에 갈 거거든요. Bởi vì đằng nào mình cũng sẽ được đi vào vương quốc thiên đàng. 데살로니가전서 5장입니다. Chúng ta mở sách Tê-sô-lê-ca nhất đoạn 5 ạ. 18절. Tê-sô-lê-ca nhất đoạn 5 câu 18. 데살로니가전서 5장 18절입니다. Tê-sô-lê-ca nhất đoạn 5 câu 18 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé.
Hãy cảm 범사에 tạ Chúa trong mọi 감사하라. hoàn 이는 cảnh, 그리스도 vì đó 예수 là ý 안에서 muốn của 너희를 Đức Chúa Trời 향하신 đối với anh em 하나님의 trong Đấng 뜻이니라. Christ Giêsu. 하나님의 뜻 우리가 주목해야 되고 반드시 기억해야 되죠. 하나님의 뜻이니까요. Ý muốn của Đức Chúa Trời thì chúng ta nhất định cần phải chú tâm đến và nhìn xem, quan tâm đến nó, đúng không ạ? Bởi vì đó là ý 하나님께서 muốn của 하나님 Đức Chúa Trời. 뜻이라고 하셨으면 우리가 어찌 됐든 지켜야 되는 겁니다. Bởi vì nếu như Đức Chúa Trời đã nói rằng đó là ý muốn của Đức Chúa Trời rồi thì chúng ta phải làm bằng mọi cách để thực hiện ý muốn đó ạ. 범사에 감사하라. Hãy cảm tạ Chúa trong mọi hoàn cảnh ạ. 예, 우리는 정말 범사에 감사할 수 있습니다. Thực sự là chúng ta có thể cảm tạ Chúa trong mọi sự được ạ. 자, 이제 한나는 마음이 슬픈 여자였어요. Anne là một người phụ nữ có tâm thần khốn khổ ạ. 자기를 소개하는데요. 나는 마음이 슬픈 여자다. Bà ấy đã giới thiệu mình tôi là một người phụ nữ có tâm thần khốn khổ ạ. 그 누구도 위로해주지 못하는 슬픔이 한나의 마음에 있었습니다. Cái nỗi buồn mà không ai có thể an ủi được cho thì cái nỗi buồn đó ở trong lòng của Anne. 일단 한나는 불임이에요. 자녀가 없어요. Trước hết thì Anne là một người hiếm muộn không có con ạ. 불임은요. 사람이 어떻게 하려고 해도 내 힘으로 해결할 수 없는 문제예요. Cái việc hiếm muộn đó là cái việc là cho dù con người có cố gắng bằng sức lực của mình đến đâu đi chăng nữa thì cũng không thể giải quyết được ạ. 그리고 이 고통이 언제 끝날지 몰라요. 언제 자녀가 생긴다라는 보장이 없어요. Rồi cũng không có cái sự bảo đảm nào cho rằng là đến thời điểm nào đó sẽ có thể có con ạ. 그러니까 군대는요. 아무리 힘들어도 2년 끝나면 제대하니까 견딜 수 있습니다. Việc mà đi nhập ngũ thì cho dù nó có khổ sở đến đâu đi chăng nữa thế nhưng mà có cái thời gian bảo đảm là 2 năm sau sẽ được xuất ngũ nên là dù có khổ như thế nào chăng nữa vẫn có thể chịu đựng được ạ. 근데 이 고난의 시간이 언제 끝나는지 모른다고 하면요. 그게 진짜 힘든 거예요. Nhưng mà cái thời gian chịu cái khổ nạn này không biết đến khi nào nó mới kết thúc thì thực sự sẽ rất khó để mà có thể vượt qua được ạ. 일본 사람들이 하는 말이 있습니다. Có cái lời mà người Nhật Bản người ta hay nói ạ. 초보 어부는 파도를 두려워한대요. 초보, 그러니까 어부일을 시작한 지 얼마 안 된 어부들은 파도를 두려워한대요. Những cái ngư dân mới vào nghề thì sợ sóng biển ạ. 근데 노련한 어부 생활을 오래 한 어부들은요, 안개를 두려워한대요. Nhưng mà những cái ngư dân làm nghề lâu rồi thì người ta lại sợ sương mù ạ. 예, 왜냐면 안개는 아무것도 안 보이는 거예요. Bởi vì khi mà có sương mù thì sẽ không nhìn thấy gì hết ạ. 불확실성이란 게 그렇게 두려운 겁니다. Những cái gì mà không thấy rõ ràng và chắc chắn như thế thì cảm thấy sợ ạ. 근데 한나는 이 고통이 언제 끝나는지 모르는 거예요. Nhưng mà Anne thì không biết là cái sự đau đớn thống khổ này của mình đến khi nào mới kết thúc ạ. 그 자체로도 힘든데요. 옆에 분인나라고 하는 사람이 계속 격동을 합니다. 힘들게 합니다. Bởi vì cái việc đó mà đã khiến cho bản thân mệt mỏi rồi mà bên cạnh đó lại có Phenina cứ liên tục chọc ghẹo rồi mà bắt nạt như vậy ạ. 아니 위로를 받아도 위로가 안 되는데 Dù có an ủi thì cũng không được an ủi trong cái hoàn cảnh như vậy. 위로가 아니라 지금 비난, 놀림을 받고 있는 거예요. Mà bây giờ không phải là được an ủi đâu mà lại còn bị người ta chọc ghẹo rồi chê bai chế giễu ạ. 그리고 남편에게도 위로를 못 받잖아요. Rồi Anne cũng không nhận được cái sự an ủi từ chồng của mình ạ. 가족들에게 위로받지 못한다는 것은 진짜 힘든 겁니다. Không được an ủi từ gia đình của mình thì đó là một cái việc thực sự khiến con người ta cảm thấy rất mệt mỏi ạ. 내가 남편이 있는데 남편에게 위로받지 못한다 진짜 힘든 거예요. Có chồng nhưng mà lại không nhận được cái niềm an ủi từ chồng thì điều đó thực sự khiến con người cảm thấy rất mệt mỏi ạ. 내가 아내가 있는데 아내에게 위로받지 못하고 인정받지 못한다 진짜 힘든 거예요. Rồi có vợ nhưng mà lại không có được vợ an ủi rồi không được vợ công nhận như thế vậy thì sẽ cảm thấy rất mệt mỏi ạ. 자녀들이 부모에게 위로받지 못하면요 진짜 힘든 겁니다. Rồi con cái nếu như không nhận được sự an ủi từ bố mẹ thì sẽ cảm thấy rất mệt mỏi ạ. 우리도 구원받고 교회 안에 있는데 형제자매들 통해서 위로받지 못할 때 마음에 큰 슬픔이 있습니다. Và chúng ta vậy sau khi nhận được sự cứu rỗi ở trong hội thánh mà không nhận được cái niềm an ủi từ các anh chị em của mình thì trong tấm lòng sẽ cảm thấy rất là buồn bã và mệt mỏi ạ. 그걸로도 고통스러운데 한나는요 제사장 엘리에게까지 오해를 받아요. Bởi cái điều đó thôi mà cũng đã khiến Anne cảm thấy đau đớn và khổ sở như vậy rồi. Mà bây giờ lại cộng thêm cái việc là thầy tế lễ Heli còn lại hiểu nhầm Anne nữa. 아니 슬퍼서 성막에 와가지고 기도하고 있는데 제사장이요 언제까지 취할 거냐고 이러고 있습니다. Bởi vì buồn nên là Anne đã lên trên đền thờ để cầu nguyện với Đức Chúa Trời như vậy nhưng mà Heli lại hiểu nhầm là Anne bị cứ say xỉn như thế bao giờ mới chịu tỉnh ạ. 우리가 교회 안에서 형제자매들에게 오해를 받으면 힘들잖아요. Khi mà chúng ta ở trong hội thánh mà bị các anh chị em của mình hiểu lầm thì sẽ cảm thấy mệt mỏi ạ. 자, 그런데 한나는 어떤 신앙이 있었냐면요. Nhưng mà Anne thì đã có một cái đời sống đức tin như thế nào ạ? 자신의 슬픔을 세상 것으로 풀려고 하지 않았습니다.
Anne đã không có giải tỏa những cái khổ sở, đau đớn đó của mình bằng những cái thứ của thế gian này. 세상의 것으로 자기 마음을 위로받으려 하지 않았어요. Và cũng không có muốn nhận cái niềm an ủi từ những cái thứ của thế gian ạ. 엘리 제사장이 한나에게 언제까지 취할 거냐고 했습니다. Thầy tế lễ Heli đã nói với Anne rằng bà cứ định say xỉn như vậy cho đến khi nào ạ? 한나가 오래 기도하는데 술 취해서 하는 것으로 착각을 했어요. Tức là Anne đã cầu nguyện lâu như vậy nhưng mà Heli thì lại nhầm là bà ấy bị say ạ. 그런 일들이 있었던 것 같아요. Và có vẻ như là thời đó đã có những cái sự việc như vậy xảy ra. 힘드니까 술 먹고 와가지고 그냥 신세한탄하는 그런 경우가 있었던 것 같습니다. Chắc là có những cái trường hợp mà bởi vì cảm thấy mệt mỏi, đau buồn nên uống rượu say rồi lên trên đền thờ cầu nguyện ạ. 그런 일이 없었다면 엘리 제사장이 그런 생각조차 할 수 없는 거예요. Bởi vì nếu như không có những cái sự việc như vậy xảy ra thì có lẽ là Heli cũng không thể nào mà nghĩ đến cái việc như thế vậy được ạ. 그러니까 사람들은 세상 것으로 술로 슬픔을 달래는데 한나는 그렇게 하지 않았어요. Mặc dù những người thế gian họ muốn xoa dịu cái nỗi buồn của mình bằng cách bằng rượu như vậy, nhưng mà Anne thì đã không làm như vậy ạ. 자신의 그 마음의 슬픔을 온전히 하나님께 내어놓았습니다. Anne đã dốc đổ hết những cái nỗi buồn, nỗi lòng của mình lên trước mặt Đức Chúa Trời ạ. 하나님께 기도했습니다. Bà đã cầu nguyện với Đức Chúa Trời ạ. 결국 하나님이 들어주셨어요. Và cuối cùng 네. thì Đức Chúa Trời đã lắng nghe cho lời cầu nguyện của bà. 여러분 기억하십시오. Thưa mọi người hãy ghi nhớ nha. 우리에게는 문제가 있고 하나님께는 답이 있습니다. Chúng ta có vấn đề nhưng mà câu trả lời có ở Đức Chúa Trời ạ. 한나가 아이를 못하게 하신 분이 하나님이세요. Đức Chúa Trời chính là đấng đã khiến cho Anne hiếm muộn đấy ạ. 여기 사무엘상 1장입니다. Chúng ta mở sách Sa-muel nhất đoạn 1 ạ. (1장 5절) 뒷부분에 보시면요. Đoạn 1 phía cuối câu 5 ấy ạ. 5절 뒷부분, 6절 앞부분입니다. 그러나 여호와께서 그로 성태치 못하게 하시니 여호와께서 그로 성태치 못하게 하심으로. Mặc dù Đức Giê-hô-va khiến bà hiếm muộn. Và cuối câu 6 nữa, vì Đức Giê-hô-va đã khiến bà hiếm muộn ạ. 어떤 구절이 반복될 때는 의도가 있는 거예요. Khi mà cái cụm từ nào mà cứ được lặp lại thì rõ ràng là có ý đồ của Chúa ở đây ạ. 그러니까 한나가 아이를 못 낳는 것은 하나님께서 그렇게 하신 거예요. Việc mà Anne hiếm muộn không có con đó là do Đức Chúa Trời đã khiến cho bà như vậy ạ. 전도서 7장에 보면요. 하나님이 굳게 하신 것을 누가 능히 곧게 하겠느냐라고 하셨습니다. Ở trong sách Truyền đạo đoạn 7 có câu Kinh Thánh nói rằng hãy suy ngẫm về công việc của Đức Chúa Trời, ai có thể làm cho thẳng được vật mà Ngài đã bẻ cong ạ. 하나님이 굽게 해버리신 것은 하나님만 풀어주실 수 있는 거예요. Những cái gì mà Đức Chúa Trời đã bẻ cong rồi thì chỉ có Đức Chúa Trời mới có thể làm thẳng ra lại ạ. 생명의 원천 되신 하나님께서 아이를 안 주시는데 어떻게 한나가 아이를 낳을 수 있겠습니까? Đức Chúa Trời là đấng cội nguồn của sự sống sinh mạng mới như vậy. Nếu mà Đức Chúa Trời không cho sinh ra sinh mạng mới thì làm sao mà có được sinh mạng mới ạ? 우리에게 문제가 있을 수 있어요. Và chúng ta thì có vấn đề ạ. 많이 있어요. Có nhiều vấn đề ạ. 답은 하나님께 있습니다. Nhưng mà câu trả lời thì ở nơi Đức Chúa Trời ạ. 하나님 안에서 답을 찾아야 돼요. Thế chúng ta cần phải kiếm câu trả lời ở trong Đức Chúa Trời ạ. 그러니까 마음이 고통스러울 때 세상 것으로 풀어봤자 잠깐 위로가 될 수 있지만 답은 아닙니다. Khi mà trong tấm lòng có cái sự đau buồn như vậy ạ, thì nghĩ rằng mình sẽ phải đi giải sầu bằng những cái thứ của thế gian này mới được ạ. Thì cho dù là có giải sầu bằng những cái thứ của thế gian này chăng nữa thì nó cũng chỉ là tạm thời thôi ạ. 마치 그건 아픈데 약을 먹는 게 아니라 진통제로 견디는 것과 마찬가지예요. Điều đó giống như bị bệnh nhưng không uống thuốc trị bệnh đó mà chỉ uống thuốc giảm đau để khống chế tạm thời ạ. 치료약을 먹어야 되잖아요. Phải uống đúng thuốc chữa cái bệnh đó thì mới được, đúng không ạ? 수술해야 되잖아요. Phải phẫu thuật thì mới được ạ. 세상 것으로 해결하는 것은 진통제로 그냥 버티는 것과 같습니다. Thế 해결이 cái 안 việc 돼요. mà mình giải sầu bằng những cái thứ của thế gian này thì cũng không khác gì như là uống thuốc giảm đau vậy ạ, không giải quyết được gì ạ. 한나는 하나님 앞에 마음을 내어놓았습니다. Anne thì đã dốc đổ hết nỗi lòng của mình ra trước mặt Đức Chúa Trời ạ. 그리고 또 한나는요 슬픔 중에도 하나님께 순종했어요. Dù Anne đang ở trong cái sự đau buồn như vậy nhưng mà Anne vẫn đã cầu nguyện với Đức Chúa Trời ạ. 이 당시 Vâng phục Đức Chúa 대부분의 Trời. 사람들이 자기 소견에 오를 땡으로 행했을 때입니다. Thời đại đó là cái thời đại mà hầu hết mọi người ta sống theo ý mình cho là phải ạ. 슬프면 성막 가지 않고 Nếu mà buồn thì không có lên đền thờ nữa ạ. 힘들면 성막 가지 않고 Nếu mà mệt mỏi không lên đền thờ ạ. 기분 안 좋으면 성막 가지 않고 Rồi nếu mà cảm thấy tâm trạng không vui cái là không lên đền thờ ạ. 그런 시대인데요. Đó là cái thời đại như thế vậy ạ. 하나는 큰 슬픔이 있지만
여전히 하나님 앞에 경배드리러 갔습니다. Mặc dù Anne đã có cái nỗi buồn lớn như vậy nhưng mà Anne vẫn đi lên trên đền thờ để cầu nguyện với Đức Chúa Trời ạ. 우리 진짜 모습은 고통 중에 나오잖아요. Hình ảnh thực sự của chúng ta sẽ được bộc lộ ở trong sự thống khổ ạ. 진짜 힘들 때 고난 중에 내 진짜 모습이 나오는 거예요. Tức là lúc mình cảm thấy thực sự mệt mỏi trong khổ nạn đó thì cái hình ảnh thực sự của mình sẽ được bộc lộ ra. 믿음의 선배들의 신앙이 탁월했던 이유가 있습니다. Có cái lý do vì sao mà những bậc tiền bối của đức tin lại có cái đức tin bẩm sinh à? 네, 뛰어난 Còn lại có một cái đức tin vượt trội như vậy, đó là gì ạ? 고난 중에서도 여전히 하나님을 섬겼어요. Đó là dù ở trong khổ nạn vẫn luôn phục vụ Đức Chúa Trời. 고난 중에서도 여전히 하나님을 신뢰했어요. Dù ở trong khổ nạn vẫn luôn tin cậy Đức Chúa Trời. 요셉도 그랬고요. Joseph cũng đã như thế. 다윗도 그랬습니다. David cũng đã như thế. 여러분, 슬픔과 고난 중에 있다면 더 하나님께 순종해 보십시오. Thưa mọi người, nếu như mình đang ở trong sự buồn bã rồi thống khổ như vậy thì hãy càng Vâng phục với Đức Chúa Trời hơn nữa đi ạ. 더 적극적으로 교제에 나와 보세요. rồi hãy càng tích cực đến tham gia thầm cầm hơn nữa đi ạ. 하나님의 일에 더 적극적으로 봉사해 보세요. Rồi cũng hãy tích cực hơn nữa trong việc phục vụ công việc của Đức Chúa Trời. 더 적극적으로 하나님께 기도해 보세요. Rồi cũng hãy tích cực hơn nữa trong việc cầu nguyện với Đức Chúa Trời đi ạ. 그러면 하나님이 그 마음 보십니다. Thế thì Đức Chúa Trời Ngài sẽ thấy được tấm lòng đó ạ. 어려움 중에 순종하는 그 모습을 보십니다. Ngài sẽ thấy cái hình ảnh là dù trong khó khăn vẫn vâng phục ạ. 어려운 중에도 그렇게 한다는 것은 진짜 하나님을 신뢰하는 거거든요. Tức là dù ở trong khó khăn như vậy nhưng mà vẫn vâng phục, vẫn làm theo ý muốn của Chúa thì đó thực sự là tin cậy Đức Chúa Trời, đúng không ạ? 하나님이 모르실 리가 없죠. Nên là không có lý nào Đức Chúa Trời lại không biết điều đó ạ. 그리고 또 한나는요, 하나님께 기도했습니다. Và thêm một điều nữa là Anne thì đã cầu nguyện với Đức Chúa Trời ạ. 10절 Trong câu 10 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 한나가 마음이 괴로워서 여호와께 기도하고 통곡하며 nước mắt ạ. 이 사무엘상에 보면 한나가 분인나에게 어떤 말을 했는지 나와 있지 않습니다. Ở trong sách Samuel nhất này thì không có xuất hiện những cái lời mà Anne đã nói những cái lời gì với Phenina. 한나가 엘가나에게 무슨 말을 했는지도 나와 있지 않습니다. Không có xuất hiện những cái lời mà Anne đã nói gì với Elcana. 하고 싶은 말은 많았을 거예요. Và có lẽ là Anne cũng có nhiều lời muốn nói ạ. 분인나에게도 엘가나에게도 할 말이 많았을 거예요. Có lẽ là Anne đã có nhiều lời muốn nói với Phenina và Elcana. 그런데 사람들에게 입을 열지 않았어요, 한나는. Tuy nhiên Anne đã không có mở miệng với con người ạ. 야곱에게도 라헬과 레아라고 하는 두 아내가 있었습니다. Jacob cũng có hai người vợ là Lea và Rachel ạ. 레아는 자녀를 잘 낳는데 라헬은 자녀를 못 낳잖아요. Lea thì sinh được nhiều con, còn Rachel thì không sinh con được ạ. 그러니까 라헬은요, 야곱에게 투정했습니다. 불평했습니다. Thế nên là Rachel đã bất mãn, bất bình với chồng của mình là Jacob ạ. 라헬은 하나님께 입을 여는 게 아니라 남편에게 그냥 쏟아 부었어요. Tức là Rachel đã không có mở miệng của mình với Đức Chúa Trời mà đã dốc đổ hết những cái lời mình muốn nói với chồng của mình ạ. 한나는 오직 하나님께만 입을 열었습니다. Nhưng mà Anne thì sao? Anne chỉ có mở môi miệng của mình dốc đổ hết ra với Đức Chúa Trời ạ. 여러분, 진짜 할 말 많은 사람들이 그리스도인들입니다. Thưa mọi người, những cái người mà thực sự có nhiều lời muốn nói nhất đó chính là những cơ đốc nhân ạ. 그죠? Đúng không ạ? 내가 하나님 때문에 Vì Đức Chúa Trời mà mình không có nói ra hay sao ạ? 내가 신앙이 있기 때문에 하지 않는 말들이 있잖아요. Rồi chẳng phải là cũng có những lời mà bởi vì đời sống đức tin mà mình không có nói ra hay sao ạ? 내가 그리스도인이기 때문에 정말 하고 싶지만 말하지 않는 게 있습니다. Rồi cũng có những cái lời mà thực sự mình muốn nói, thế nhưng bởi vì mình là cơ đốc nhân nên mình không nói ra ạ. 그런데 여러분들은 누구에게 입을 열고 계십니까? Nhưng mà thưa mọi người đang mở môi miệng của mình để nói với ai ạ? 내 옆에 있는 사람들입니까? Có phải là người bên cạnh mình hay không ạ? 아니면 하나님께입니까? Hay là nói với Đức Chúa Trời ạ? 여기 보면 Ở trong câu này ạ, 한나가 마음이 괴로워서 여호와께 기도하고 통곡하며라고 했습니다. 통곡. tâm hồn Anne sầu khổ, bà vừa cầu khẩn với Đức Giê-hô-va vừa tuôn tràn nước mắt ạ. Ở đây có nói tuôn tràn nước mắt ạ. 다른 사람에게 말하는 게 아니라 참고 참다가 하나님 앞에 쏟아내니까요. 울음이 나오는 거예요. Bởi vì không có mở miệng để chia sẻ nói với người khác, thế nên là cứ một mình chịu đựng rồi cầu nguyện với Đức Chúa Trời như vậy, và khi mà cầu nguyện với Đức Chúa Trời như thế thì bắt đầu mới tuôn trào nước mắt ạ. 통곡이 나오는 거예요. Tuôn trào nước mắt ạ. 여러분,
내 문제를 해결해 주실 수 있는 분은 오직 하나님이십니다. Thưa mọi người, đấng mà có thể giải quyết cho vấn đề của mình chỉ có Đức Chúa Trời mà thôi ạ. 내 옆에 있는 그분이 내 문제를 해결해 줄 수 있는 게 아니에요. Chứ không phải là cái người bên cạnh mình có thể giải quyết được cho vấn đề của mình đâu ạ. 이 콜라나 사이다 캔에 들어있는 거요. 막 흔들다가 뚜껑 착 열면 팍 터지잖아요. Cái cái lon Coca như vậy, khi mà chúng ta lắc mạnh nó xong rồi mở nắp ra thì nó sẽ phun lên, đúng không ạ? 누군가 내 마음을 요동치게 할 때요. Khi mà ai đó cứ lay động tấm lòng của mình ạ. 내 마음에 슬픔이 있을 때에 Rồi khi mà tấm lòng của mình có nỗi buồn ạ, 우리는 누구에게 그걸 다 토해내고 있습니까? thì chúng ta đang dốc đổ hết những cái đó ra với ai ạ? 한나는 하나님 앞에 토해냈어요. Anne thì đã dốc đổ hết nỗi lòng của mình ra trước mặt Đức Chúa Trời ạ. 제가 예전에 굉장히 재미있는 모습을 봤습니다. Ngày trước thì thầy đã thấy một cái hình ảnh rất là thú vị như thế này. 언니가 유치원생이에요. Chị thì học mầm non ạ. 여동생은 이제 걷기 시작했어요. 근데 말을 아직 못해요. Còn em thì chỉ mới đang tập đi, không biết nói, chưa nói được ạ. 근데 동생이 뭐 하고 싶어도 하고 싶은데 언니가 계속 옆에서 못하게 해요. 괴롭혀요. Thế nhưng mà em thì muốn làm cái này, muốn làm cái kia, nhưng mà chị thì cứ ở bên cạnh bắt nạt, không cho làm. 여동생이 너무나 이제 화가 났나 봐요. Thế nên là em bây giờ bắt đầu mới cảm thấy tức giận, cáu 억울했나 quá, 봐요. xong cảm thấy oan ức quá. 누구를 찾았냐면 Thế nên đã đi tìm ai ạ? 엄마를 Đã đi 찾았습니다. tìm mẹ ạ. 엄마한테 달려가는 거예요. Chạy đến mẹ ạ. 그리고 거기서 통곡을 합니다. Sau đó thì cứ khóc ở đấy ạ. 엄마한테 자기 슬픔을 털어놓는 거죠. Tức là đã dốc đổ cái nỗi buồn của mình ra với mẹ, đúng không ạ? 엄마가 이제 그 동생을 이렇게 위로를 해줘요. Rồi mẹ thì vỗ về và an ủi em ạ. 그러니까 또 그 동생의 마음이 풀렸어요. Rồi sau đó thì em thì đã được giải tỏa tấm lòng ạ. 마찬가지예요. Tương tự như vậy ạ. 우리도 마음에 슬픔이 있고 고통이 있습니다. Trong tấm lòng của chúng ta cũng có những cái nỗi buồn và đau đớn ạ. 우리는 누구에게 이걸 털어놓고 있습니까? Vậy thì liệu rằng là mình đang dốc đổ hết những cái này ra với ai ạ? 여기 15절 Trong câu 15 ạ. 뒤에 보시면요. Ở phía sau câu 15 ấy. 여호와 앞에 나의 심정을 통한 것뿐이오니. Nhưng tôi dốc đổ nỗi lòng tôi trước mặt Đức Giê-hô-va. 네, 한나는 하나님을 신뢰했고 하나님을 믿었고 하나님 앞에 마음을 토해냈습니다. Anne đã tin cậy Đức Chúa Trời, đã tin tưởng Đức Chúa Trời và đã dốc đổ hết cái nỗi lòng của mình ra trước mặt Đức Chúa Trời. 네, 뿐만 아니라 한나는요 오래 기도했습니다. Và không những thế, Anne còn cầu nguyện lâu ạ. 여기 12절 Trong câu 11, 12 ạ. 같이 읽겠습니다. 12절 Trong câu 12 ạ, chúng ta cùng đọc với nhau nhé. 그가 Trong khi 여호와 Anne cầu 앞에 nguyện 오래 thật lâu 기도하는 trước mặt 동안에 Đức Giê-hô-va 엘리가 thì 그의 Eli 입을 quan sát miệng bà. 주목한즉 그가 한나가 여호와 앞에 하나님 앞에서 오래 기도하는 동안에 Khi Anne cầu nguyện thật lâu trước mặt Đức Giê-hô-va, 오래 하는 기도는 진실한 기도입니다. cái lời cầu nguyện thật lâu đó là một cái lời cầu nguyện chân thật ạ. 그건 간절한 기도입니다. Và đó là cái lời cầu nguyện khao khát ạ. 그리고 믿음의 기도입니다. Và đó là cái lời cầu nguyện có đức tin ạ. 당장 눈에 보이는 어떤 결과가 없을지라도 오래 기도한다라는 것은 진짜 하나님을 믿고 기도하는 거예요. Cho dù là không thấy được cái kết quả nào ngay trước mắt đi chăng nữa, thế nhưng mà vẫn luôn đem theo cái vấn đề đó để mà cầu nguyện với Đức Chúa Trời trong thời gian lâu dài như thế vậy, thì đó thực sự là một cái sự cầu nguyện chân thật và khao khát ạ. 믿음의 기도예요. Đó là lời cầu nguyện có đức tin ấy ạ. 진실성 있는 기도는요 오래 하는 기도입니다. Lời cầu nguyện mà có cái tính chân thật, chân thành á, thì sẽ đi lâu dài ạ. 시편 40편입니다. Sách Thi Thiên, 시편 40편 Thi Thiên đoạn 40 ạ. 1절 Đoạn 40 câu 1 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 내가 kiên nhẫn 여호와를 trong đời Đức 기다리고 Giê-hô-va, Ngài 기다렸더니 nghiêng tai 귀를 qua nghe tiếng 기울이사 kêu cầu 나의 của tôi. 부르짖음을 들으셨도다. 내가 여호와를 기다리고 기다렸더니. Tôi kiên nhẫn trông đợi Đức Giê-hô-va. 처음 기다리는 것, 앞에 기다리는 것은요 내 한도입니다. 내 육신의 한계예요. Lúc mà trông đợi ạ, thì 내가 기다릴 수 있는 나의 한계예요. cái việc mà trông đợi lúc đầu, lần đầu đó thì đó là cái sự trông đợi mà mình trong giới hạn của mình có thể trông đợi được ạ. 두 번째 기다렸더니는 믿음으로 기다리는 거예요. Nhưng mà cái việc mà kiên nhẫn trông đợi ở đây thì đó là gì ạ? Đó là trông đợi bằng đức tin đấy ạ. 내가 기다리고 기다렸더니 Tôi kiên nhẫn trông đợi ạ. 아 이제 더 이상 못 기다려. 그때부터 진짜 기다리는 게 시작되는 거예요. Bây giờ mình không thể nào mà trông đợi được nữa.
rồi thì kể từ lúc đó là bắt đầu mới có cái sự kiên nhẫn trông đợi ạ. 예, 그게 진짜 기다리는 거예요. Đó mới là cái sự trông đợi thực sự ạ. 하나님은요, 여호와를 기다리고 기다린 그 사람의 기도에 귀를 기울여 주십니다. Đức Chúa Trời thì Ngài nghiêng tai qua nghe tiếng kêu cầu của những người nào mà kiên nhẫn trông đợi ạ. 당장에 응답이 없을지라도요. Cho dù là ngay trước mắt không có sự ứng đáp đi chăng nữa, 하나님을 신뢰함으로 지속적으로 기도하는 거예요. nhưng mà vẫn luôn tin cậy vào Đức Chúa Trời rồi tiếp tục liên tục cầu nguyện ạ. 하나님이 보십니다. Đức Chúa Trời thấy điều đó ạ. 우리가 기도하는 게 진짜인지 아닌지 보십니다. Đức Chúa Trời nhìn xem là cái lời cầu nguyện của chúng ta dâng lên Chúa có phải là thật lòng hay không ạ. 뭐가 진짜 기도냐면 지속적으로 계속하는 기도가 진짜 기도인 거예요. Lời cầu nguyện thật lòng là lời cầu nguyện như thế nào? Đó là lời cầu nguyện liên tục cầu nguyện và cầu nguyện trong thời gian lâu dài ạ. 하나님은 그 기다림으로 기도하는 사람에게 복을 주시려고 또 기다리셔요. Và Đức Chúa Trời Ngài cũng chờ đợi để ban phước cho những cái người nào cầu nguyện với Chúa bằng sự kiên nhẫn trông đợi ạ. 이사야 30장입니다. Sách Ê-sai 이사야 30장 đoạn 30 ạ. 18절 Ê-sai đoạn 30 câu 18 ạ. 이사야 30장 18절입니다. Sách Ê-sai đoạn 30 câu 18 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 그러나 여호와께서 기다리시나니 이는 너희에게 은혜를 베풀려 하심이요 일어나시리니 이는 너희를 긍휼히 여기려 하심이라. 대저 여호와는 공의의 하나님이심이라. 무릇 그를 기다리는 자는 복이 있도다. 예, 하나님도 기다리십니다. Đức Chúa Trời Ngài cũng trông đợi ạ, Ngài cũng chờ đợi ạ. 우리에게 은혜를 베풀어 주려고 기다리십니다. Ngài cũng chờ đợi để ban ân điển cho chúng ta. 우리가 은혜 베풀어 주시기에 합당한 사람인지 보고 계십니다. Và Ngài cũng đang nhìn xem chúng ta có xứng đáng là người để nhận được cái ân điển đó hay không ạ. 하나님이 공의의 하나님이시라는 걸 잊지 마십시오. Chúng ta đừng có bao giờ quên rằng Đức Chúa Trời là đấng công minh nhá. 행한 대로 갚아 주십니다. Ngài là đấng báo trả cho từng người tùy theo công việc mình làm ạ. 정말 하나님께서는 믿음으로 기다리는 사람의 기도에 응답해 주십니다. Và Đức Chúa Trời Ngài thực sự ứng đáp cho lời cầu nguyện của những cái người mà đem theo cái đức tin và kiên nhẫn trông đợi mà cầu nguyện ạ. 진실한 기도는 사라지는 게 아니에요. Cái lời cầu nguyện chân thật thì sẽ không bao giờ biến mất đi ạ. 하늘에 쌓이고 있습니다. Và tất cả những cái lời cầu nguyện chân thật đó đều được tích trữ ở trên trời ạ. 요한계시록 5장에 보면 이 향은 성도들의 기도라. 이 금 대접에 향이 있었는데요. 이 향이 성도들의 기도다라고 하셨어요. Ở trong sách Khải Huyền thì có nói về cái bát hương bằng vàng đấy ạ. Thì cái hương đó bay lên thì đó là tượng trưng cho cái lời cầu nguyện của thánh đồ ạ. 기도는 쌓이고 있는 거예요. Sự cầu nguyện thì đang được tích trữ ở trên trời đấy ạ. 여러분 우리가 물건 살 때 포인트 받을 때가 있습니다. Khi mà chúng ta mua đồ thì có những lúc chúng ta sẽ nhận được mấy cái tích điểm đúng không ạ? 그 포인트가 어느 정도 쌓이면 어떤 물건으로 바꿀 수 있어요. Khi mà mình đã tích được một cái số điểm nào đó đủ rồi á thì mình sẽ có thể đổi sang được một cái đồ vật nào đó ạ. 마치 그런 것처럼 우리 진실한 기도는 하나님 앞에 포인트처럼 쌓이고 있습니다. Cũng giống như vậy thì những cái lời cầu nguyện chân thật của chúng ta đang được tích điểm ở trên trời đấy ạ. 여러분 기도가 절대 헛된 게 아니에요. Thôi mọi người, cái việc cầu nguyện tuyệt đối sẽ không bao giờ hư không đâu ạ. 기도하는 인생은 헛된 인생이 아닙니다. Đời sống cầu nguyện tuyệt đối không phải là cái 헛된 인생이 아니에요. một cuộc đời cầu nguyện không phải là một cuộc đời vối cả. 기도를 안 하는 인생이 헛된 인생이 되는 거예요. Còn cái cuộc đời nào mà không cầu nguyện thì mới trở thành một cuộc đời vối cả. 당장은 응답이 없을지라도요. 하나님이 진실한 기도를 듣고 계십니다. Cho dù là Đức Chúa Trời không có ứng đáp ngay luôn cho đi chăng nữa, nhưng mà Đức Chúa Trời Ngài vẫn luôn đang lắng nghe lời cầu nguyện chân thật ạ. 그러니까 하나님은 한나가 슬픔 중에도 하나님 뜻에 순종하는 걸 보셨습니다. Đức Chúa Trời Ngài đã thấy được cái việc Anne đã cầu nguyện ngay cả trong cái sự đau buồn, thống khổ ạ. 한나가 하나님을 신뢰해서 오래 기도하고 진실하게 기도한 걸 아셨습니다. Đức Chúa Trời đã biết được rằng là Anne đã tin cậy vào Đức Chúa Trời rồi đã cầu nguyện chân thật với Đức Chúa Trời trong thời gian lâu dài ạ. 하나님이 기도 응답해 주시잖아요. Nên là Đức Chúa Trời đã ứng đáp cho lời cầu nguyện của Anne đúng không ạ? 사무엘상 1장입니다. Chúng ta mở sách Sa-muel nhất đoạn 1 ạ. 사무엘상 1장 Sách Sa-muel nhất đoạn 1 ạ. 19절
Đoạn 1 câu 19 ạ. 뒤에 엘가나가 그 아내 한나와 동침함에 여호와께서 그를 생각하신지라. Ở phía cuối câu 19 ạ, Elcana ở với Anne là vợ mình, Đức Giê-hô-va nhớ đến bà. 여호와께서 한나를 생각하셨습니다. Đức Giê-hô-va đã nhớ đến Anne ạ. 하나님께서는 이 한나의 삶을 그 인생을 다 달아보고 다 아셨어요. Đức Chúa Trời Ngài đã quan sát và đã thấy hết được cái cuộc đời của Anne ạ. 여기 2장 3절에 Đoạn 2 사무엘상 2장 câu 3절에 3, đoạn 2 câu 3. 뒤에요. 여호와는 지식의 하나님이시라 행동을 달아보시느니라. Phía cuối câu 3 có nói rằng vì Giê-hô-va là Đức Chúa Trời thông biết mọi điều, Ngài đánh giá mọi hành động ạ. 하나님은 한나의 행동을 그 삶을 다 달아보고 계셨어요. Đức Chúa Trời Ngài đều thông biết mọi điều và đánh giá mọi cái hành động và đời sống của Anne. 한나가 불임 중에 슬퍼하는 거 아셨습니다. Đức Chúa Trời Ngài cũng biết được là Anne 불임, 임신을 못해서. Đức Chúa Trời cũng biết được rằng Anne đang đau khổ bởi vì hiếm muộn ạ. 대적 분인나가 한나를 격동하는데 참는 것도 아셨어요. Rồi Đức Chúa Trời cũng biết được cái hình ảnh Anne đã nhẫn nhục chịu đựng kể cả khi mà Phenina mà chế giễu rồi bắt nạt như vậy ạ. 남편에게 위로받지 못하지만 끝까지 기도하는 것도 아셨어요. Rồi Đức Chúa Trời cũng biết được cái hình ảnh Anne dù không được chồng an ủi nhưng mà vẫn đã cầu nguyện đến cùng ạ. 제사장에게 오해를 받아도 그래도 끝까지 기도하는 것도 아셨어요. Rồi Đức Chúa Trời cũng biết được luôn cái hình ảnh Anne mặc dù bị thầy tế lễ hiểu lầm như vậy nhưng mà vẫn cứ đã cầu nguyện đến cùng ạ. 하나님은 한나의 마음도 아셨고 믿음도 아셨어요. Đức Chúa Trời biết được tấm lòng của Anne và cũng biết được đức tin của Anne ạ. 결국 그 마음대로, 그 믿음대로 하나님께서 복을 주셨습니다. Và cuối cùng thì Đức Chúa Trời Ngài đã ban phước cho Anne đúng như theo cái đức tin và tấm lòng của Anne ạ. 주만 홀로 인생의 마음을 다 아심이니이다. 하나님만요 우리 마음을 다 아셔요. Chỉ có Chúa biết rõ lòng người ạ. 여러분 하나님은 내 마음을 다 아십니다. Thưa mọi người, Đức Chúa Trời biết hết lòng của chúng ta. 내가 무엇 때문에 힘들어하는지 아십니다. Chúa biết là chúng ta đang mệt mỏi vì điều gì ạ. 무엇 때문에 슬퍼하는지 아셔요. Chúa cũng biết chúng ta đang buồn vì điều gì ạ. 그런데 Tuy nhiên ạ, 혹시 우리 기도 응답이 늦는 것은요. 혹시 내가 간절히 기도하지 않아서, 혹시 내가 하나님의 축복에 받기에 합당하지 않아서일 수도 있어요. nếu như mà cái lời cầu nguyện của mình vẫn chưa được ứng đáp ạ, thì liệu rằng có phải là do mình đã cầu nguyện không khao khát hay không, hay là có phải là do bản thân mình đang không xứng đáng để nhận được sự ứng đáp đó hay không ạ? 하나님은 다 보고 계십니다. Đức Chúa Trời Ngài đang nhìn thấy hết đấy ạ. 자, 그리고 기도하고 있다면 행해야 됩니다. Và nếu như mình đang cầu nguyện thì mình phải thực hiện ạ. 여기 왜 19절에 동침함에 여호와께서 그를 생각하신지라, 동침함에와 하나님께서 생각하신지라, 이게 이렇게 엮여져 있을까요? Ở trong câu 19 này có là Anne ăn ở với Anne, rồi Đức Giê-hô-va nhớ đến bà. Tại sao cái việc mà ăn ở với cả việc Đức Chúa Trời nhớ đến đó lại được kết nối với nhau như vậy ạ? 기도는 정말 중요합니다. Việc cầu nguyện thì thực sự quan trọng ạ. 근데 기도했으면요, 내가 할 일을 해야 되는 거예요. Nhưng mà nếu như mình đã cầu nguyện rồi thì cái việc mình cần làm là gì thì mình phải làm ạ. 기도하고 내가 할 수 있는 일을 하는 겁니다. Tức là cầu nguyện rồi làm những cái việc mà mình có thể làm ạ. 기도만 하고 내가 아무것도 하지 않는다면 그거는요, 안 되는 거예요. Chứ còn nếu mà chỉ có cầu nguyện không rồi không có làm những cái việc mình có thể làm được ạ, thì cái việc cầu nguyện đó sẽ không có được thực hiện đâu ạ. 가족 전도를 기도하고 있다면 가족 전도 해야 합니다. Nếu như mình đang cầu nguyện cho việc truyền giảng cho gia đình thì mình phải truyền giảng cho gia đình ạ. 교회가 변화되길 원한다면 정말 나부터 변화돼야 되는 거예요. Nếu như muốn hội thánh được thay đổi ạ, thì từ bản thân mình phải thay đổi đã. 왜냐면 우리 각자가 교회의 한 부분이잖아요. Tại vì chẳng phải là từng người chúng ta chính là một phần ở trong hội thánh hay sao ạ? 교회가 전도하는 교회가 되길 원한다면 내가 전도해야 되는 거예요. Nếu như muốn hội thánh truyền giảng tốt được thì bản thân mình phải đi truyền giảng ạ. 기도만 하는 게 아니고요. Chứ không phải là chỉ cầu nguyện không ạ. 우리 교회가 사랑이 넘치는 교회가 되길 원한다면 나부터 사랑을 실천하는 Và 거예요. nếu như muốn hội thánh của mình trở thành một hội thánh tràn đầy tình yêu thương thì từ bản thân mình phải đi yêu thương trước đã. 기도만 하는 게 아니고요. Chứ không phải là chỉ cầu nguyện không ạ. 기도를 시작했다면 Nếu như mình đã bắt đầu cầu nguyện rồi 기도에 합당한 삶이 있어야 합니다. thì mình cần phải có một cái cuộc sống xứng đáng với cái sự cầu nguyện đó ạ. 동침함에 여호와께서 그를 생각하신지라. Ăn ở và Đức Giê-hô-va
nhớ đến bà. 야, 하나님께 기도는 간절히 하는데 동침하지 않으면 어떻게 아이가 나오겠습니까? Cầu nguyện khao khát với Đức Chúa Trời nhưng mà không có ăn ở với chồng như vậy thì làm sao mà sinh ra được con ạ? 구하라 그러면 너에게 주실 것이요. Hãy xin sẽ được ạ. 찾으라 그러면 찾을 것이요. Hãy tìm sẽ gặp ạ. 문을 두드리라 그러면 열릴 것이니. Hãy gõ, cửa sẽ mở cho các con ạ. 구하고 있다면 찾아 나가야죠. Nếu như mình đang tìm ạ, thì phải nếu như mình đang cầu xin thì mình phải đi tìm được ạ. 구하고 있다면 문을 여기저기 두드려 봐야죠. Còn nếu mình đang cầu xin như vậy thì mình cần phải gõ cửa đúng không ạ? 내가 할 수 있는 건 해야 되지 않겠습니까? Tức là chẳng phải những cái việc gì mình có thể làm được thì mình phải làm hay sao ạ? 기도를 하고 있다면 기도에 알맞는 행동이 나와야 되는 겁니다. Nếu như mình đang cầu nguyện thì mình phải có được những cái hành động cho nó phù hợp với những cái điều mình đã cầu nguyện ạ. 이사야 62장입니다. Sách Ê-sai 이사야 62장 đoạn 62 ạ. (6절) (7절인데요) Ê-sai đoạn 62 câu 6 câu 7 ạ. (6절) (7절) Ê-sai đoạn 62 câu 6 câu 7 ạ. 6절 뒷부분에 너희 여호와로 기억하시게 하는 자들아 너희는 쉬지 말며. Phía cuối câu 6 ạ. Hỡi những kẻ nhắc nhở Đức Giê-hô-va đừng nghỉ ngơi chút nào ạ. 7절 뒷부분에 그로 쉬지 못하시게 하라. Rồi đầu câu 7 ạ, cũng đừng để Ngài nghỉ ngơi ạ. 너희는 쉬지 말고 여호와께서도 쉬지 못하시게 하라. Tức là anh em cũng đừng nghỉ ngơi và cũng đừng để cho Đức Chúa Trời nghỉ ngơi ạ. 그러니까 우리가 쉬지 않을 때, 우리가 일할 때 하나님도 쉬지 않으시고 일을 하신다는 거예요. Lời này ý muốn nói rằng khi mà chúng ta không nghỉ ngơi, khi mà chúng ta vẫn đang làm việc như thế vậy thì Đức Chúa Trời Ngài cũng sẽ không nghỉ ngơi mà Ngài sẽ làm việc ạ. 하나님의 일은 내가 100%, 하나님께서 100% 하실 때 이루어지는 겁니다. Công việc của Đức Chúa Trời đó là khi mà mình làm 100% và Đức Chúa Trời làm 100% thì việc đó sẽ được thực hiện ạ. 우리가 행하지 않으면 하나님께서도 쉬시는 거예요. Nếu mà chúng ta không làm thì Đức Chúa Trời Ngài cũng sẽ nghỉ ngơi ạ. 정말 하나님 안에서 슬픔이 해결되기 원한다면요. Thực sự nếu như mà chúng ta muốn giải quyết cái nỗi buồn ở trong Chúa. 네. 내 마음의 슬픔을 정말 주님께서 위로해 주시기 원한다면요. Và thực sự nếu như mình muốn được Chúa an ủi cho cái nỗi lòng của mình 기도하고 thì hãy cầu nguyện. 오래 기도하고 Cầu nguyện thật lâu ạ. 진실하게 Cầu 기도하고 nguyện thật lòng. 네, 내가 행하는 거예요. Rồi sau đó mình thực hiện ạ. 내가 할 수 있는 것들을요. Mình làm những cái việc mà mình có thể làm được ạ. 그래야 하나님의 일은 이루어집니다. Phải như thế thì Đức Chúa Trời Ngài mới hoàn tất cho cái lời cầu nguyện đó ạ. 한나의 기도에 응답해 주신 하나님께서 우리 하나님이십니다. Đức Chúa Trời là đấng đã ứng đáp cho lời cầu nguyện của An-e, cũng chính là Đức Chúa Trời của chúng ta. 예, 하나님은 변함이 없으세요. Đức Chúa Trời Ngài không bao giờ thay đổi ạ. 우리가 한나와 같은 모습으로 살아갈 때 하나님께서 우리도 생각해 주십니다. Khi mà chúng ta sống với cái hình ảnh đời sống giống như hình ảnh đời sống của An-e thì Đức Chúa Trời Ngài cũng sẽ ứng đáp cho chúng ta. 우리 마음에 슬픔이 있습니다. Trong lòng của chúng ta cũng có những cái nỗi buồn ạ. 하나님의 뜻인데 이루어지지 않아서 더디게 이루어져서 슬픔이 있습니다. Mặc dù đó là ý muốn của Đức Chúa Trời thế nhưng mà mãi ý muốn đó không có được thực hiện ạ. Thế nên trong tấm lòng thì cảm thấy buồn ạ. 그렇다고 해서 슬픔에만 쌓여 있는 게 아니고요. Nhưng mà không phải là cứ chỉ chất mãi cái nỗi buồn đó. 예, 하나님께 기도하고 순종하면서 내가 할 수 있는 것들을 해야 되겠습니다. Và mình cần phải cầu nguyện với Đức Chúa Trời, dốc đổ cái nỗi buồn đó với Đức Chúa Trời, rồi sau đó thì làm những cái việc mình có thể làm ạ. 하나님께서 그런 사람들을 생각하십니다. Đức Chúa Trời Ngài sẽ nhớ đến cái người như thế vậy ạ. 기도하고 Chúng ta 마치겠습니다. cùng cầu nguyện và kết thúc ạ. 하나님 아버지, 오늘 한나의 삶을 통해서 또 기도에 대해 같이 생각해 보았습니다. Đức Trời ngày hôm nay thông qua cái câu chuyện của An-e, lời cầu nguyện của An-e thì chúng con đã cùng nhau học về sự cầu nguyện. 우리가 슬픔 때문에 낭망하는 것이 아니라 오직 주님을 신뢰함으로 더 기도하는 신앙이 될 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ chúng con để chúng con có thể đạt được cái đời sống đức tin, không phải là cảm thấy nản lòng trong sự đau đớn, đau buồn và khốn khổ, đau khổ đó, mà trong cái sự đau đớn đó cũng luôn cầu nguyện với Đức Chúa Trời, tin cậy vào Đức Chúa Trời. 선을 행하되 낙심하지 말지니 피곤하지 아니하면 이루리라고 약속해 주셨습니다. 저희가 그 말씀에 의지함으로 더욱 하나님 뜻 안에서 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ chúng con để chúng con có thể luôn luôn sống ở trong ý muốn của Chúa và tin vào lời của Ngài, giống như Chúa đã hứa với chúng con rằng
chớ nản lòng trong khi làm việc thiện, vì đến mùa thì sẽ gặt ạ. Thì chúng con sẽ luôn tin cậy vào lời đó mà giữ vững cái đức tin rồi thực hiện. 저희가 마음을 끝까지 지킬 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa ngài giúp đỡ chúng con để chúng con có thể giữ vững tấm lòng của mình đến cùng. 결실하는 신앙이 될 수 있도록 저희를 다스려 주시옵소서. Xin Chúa ngài cũng cai trị để chúng con có được một cái đời sống đức tin quyết tâm. 예수 그리스도 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. Amen.